Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi tôi chơi trò ma sói, đột nhiên nhìn thấy trên đầu Hồng Mao viết rất Điền Trình. Tim tôi như ngừng đập. Bởi vì tôi chính là Điền Trình. Bạn cùng phòng phát hiện vẻ mặt kỳ lạ của Điền tôi. Trình, có chuyện gì vậy? Có chỗ nào không thoải mái à? Tôi đột nhiên bị đau bụng. Về trước nhé, các cậu cứ chơi đi. Tôi nói xong liền nhanh chóng chạy trốn khỏi lớp học. Sau khi trở về ký túc xá, tôi bắt đầu nhớ lại những chuyện vừa rồi. Hồng Mao là lớp bên cạnh tôi. Anh ấy là bạn thân nhất của tôi, nhưng tại sao anh ấy lại muốn rước tôi? Đúng lúc đó, tôi chợt nghĩ ra điều gì đó. Vừa rồi chúng tôi đang chơi trò ma sói. Chẳng lẽ thân phận trong trò chơi của Hồng Mao là sát thủ, nhiệm vụ của anh ấy là rước tôi? Nếu như vậy thì mọi thứ sẽ được giải thích. Nghĩ đến đây, tôi lập tức gọi cho Vivi. Vivi, trò ma sói kết thúc chưa? Thân phận của Hồng Mao là gì vậy? Sau khi cậu rời đi thì bọn tôi cũng nghỉ chơi rồi, cho nên tôi cũng không biết thân phận của Hồng Mao là gì. Sau khi nghe xong tôi rơi vào suy nghĩ, tôi chắc chắn không thể trực tiếp đi hỏi thân phận của Hồng Mao, nếu không anh ấy sẽ nghi ngờ. Cho nên tôi chỉ có thể từ từ thăm dò. Vivi, thân phận của cậu là gì? Tôi là Phi Như Si của quân đoàn Burning. Cái gì? Tôi là Phi Như Si. Hắn là một chiến binh đến từ Tan Ân Uang, có siêu điều khiển đơn. Hơn nữa, còn là trò chơi mô phỏng chiến trường phương Tây, hiệu ứng hình ảnh cực đẹp. Chơi vui lắm. Lát nữa tôi cũng chơi thử xem. Cúp máy rồi. Sau đó lại gọi điện hỏi những người khác. Hóa ra không ai trong số họ là kẻ giết người. Có vẻ như tôi đã đoán đúng. Rước Điền Trình chỉ là nhiệm vụ của trò chơi thôi. Nhưng lúc này, trong nhóm chat đột nhiên gửi một bức ảnh tới. Sức mạnh của tôi cũng có tác dụng với bức ảnh. Chỉ thấy trên đầu Hồng Mao vẫn ghi rước Điền Trình. Tôi sợ đến nỗi ngã ngồi xuống đất. Xem ra chuyện này không liên quan gì đến trò ma sói. Anh ấy thật sự muốn rước tôi, ngay khi tôi đang đứng đó. Hồng Mao đột nhiên gửi tin nhắn thoại đến. Điền Trình, hôm nay cô rời đi gấp, quên lấy túi đi rồi. Tôi đã giúp bạn mang túi đến đây, bây giờ đang chờ ở dưới tầng đây. Tôi sợ đến nỗi không nói nên lời. Chẳng lẽ anh ấy đến đây là để rước tôi sao? Tôi muốn gọi cảnh sát, nhưng cảnh sát sẽ không tin tôi có siêu năng lực. Ngay lúc này, Hồng Mao lại gửi tin nhắn thoại đến. Điền Trình, tôi đã đi đến cửa rồi. Cô mau ra mở cửa đi. Xin lỗi, tôi có hơi khó chịu. Cậu để tối ở cửa là được rồi. Đúng rồi, hình như cậu vẫn còn nợ hóa đơn tiền nước dán trên cửa. Cậu chú ý kiểm tra nhé. Anh ấy nói xong liền cúp máy. Vừa rồi tôi trở về không nhìn thấy hóa đơn. Có lẽ đây là do Hồng Mao nói dối để lừa tôi mở cửa. Tôi nhìn qua mắt mèo. Sau khi xác nhận Hồng Mao đã rời đi mới thả lỏng. Để tìm hiểu lý do tại sao anh ấy lại muốn rước tôi lập tức lên mạng kiểm tra mọi thứ về anh ấy. Cha mẹ của Hồng Mao đã qua đời từ lâu. Nguyên nhân tử vong là do tai nạn máy bay. Nhưng bố mẹ tôi làm kinh doanh nhà hàng, không liên quan gì đến máy bay cả. Cho nên lý do anh ấy muốn rước tôi tuyệt đối không phải là để trả thù. Nghĩ đến đây, tôi ngủ say. Sáng hôm sau, Vivi đã trở lại. Điền Trình, mau tỉnh dậy, hôm nay có buổi học rất quan trọng. Nếu không đi sẽ bị trừ điểm đó. Chúng ta mau đi thôi. Sau khi nghe xong, tôi liền rơi vào trầm tư. Hồng Mao cũng ở trường. Nếu tôi mạo hiểm đến đó, chẳng phải là cừu vào miệng hổ sao? Làm thế nào tôi có thể tự bảo vệ mình? Nhìn Vivi ở trước mắt, tôi đột nhiên có ý tưởng. Sau khi đến trường, tôi luôn dính lấy Vivi. Ngay cả khi cô ấy đi vệ sinh, tôi cũng đi theo cô ấy. Miễn là có Vivi ở đó, Hồng Mao sẽ không dám ra tay với tôi. Mấy ngày liên tiếp, trên đầu Vivi xuất hiện một dòng chữ cắt đua Điền Trình, sau đó hẹn hò với bạn trai. Điền Trình, tối nay tôi hẹn bạn trai đi xem phim, cho nên cậu đừng đi theo tôi nữa. Trùng hợp tôi cũng muốn xem phim, không bằng đi cùng nhau đi. Nhưng anh ấy chỉ mua 2 vé xem phim, cậu vẫn đừng đi thì hơn. Không sao, tôi tự bỏ tiền ra mua vé. Sắc mặt Vivi có hơi xanh, sau đó cầm điện thoại gọi cho bạn trai. Hủy cuộc hẹn tối nay. Thật sự không có cách nào với cậu mà. Vé xem phim cũng không thể lãng phí. Hay là hai ta đi đi. Tôi gật đầu. Rồi chúng tôi đến rạp chiếu phim. Không ngờ Hồng Mao lại ở đây. Hơn nữa trong tay anh ấy lại cầm một cây gậy. Chữ trên đầu cũng không thay đổi. Hồng Mao lúc này cũng nhìn thấy tôi, đi thẳng tới đây. Tôi thấy thế thì sợ hãi hết. Cứu mạng, đừng giết tôi. Điền Trình, cậu đang nói gì vậy? Tôi còn muốn hỏi cậu đó, tại sao cậu lại xuất hiện ở đây? Trong tay còn cầm một cây gậy. Bởi vì tôi làm việc bán thời gian ở đây. Chủ đề của rạp chiếu phim hôm nay là bóng chày. Đó là lý do tại sao tôi có một cây gậy bóng chày. Sau khi nghe xong, tôi chỉ gật đầu. Sau đó tìm cớ quay về ký túc xá. Nhưng lúc này, Hồng Mao gửi tin nhắn thoại đến. Cậu biết rồi đúng không? Chúng ta nói chuyện đi. Tôi nghe rồi, tim ngừng đập. Lời Hồng Mao có nghĩa là tôi biết chuyện anh ấy muốn rước tôi. Sau đó còn muốn nói chuyện với tôi. Nhưng chuyện này quá phi logic rồi đi. Tôi biết anh ấy muốn rước tôi, sau đó vẫn muốn nói chuyện với tôi. Nhưng chuyện này cũng quá phi logic rồi đi. Vì vậy tôi lập tức trả lời Hồng Mao. Bố mẹ tôi đều là thương nhân có lương tâm, chưa từng làm chuyện gì thương thiên hại lý. Tôi cũng chưa từng làm gì đắc tội cậu cả. Tại sao cậu lại muốn rước tôi? Rất lâu sau, Hồng Mao vẫn không trả lời tôi. Chẳng mấy chốc tôi đã ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, cảnh sát tìm đến cửa. Điền Trình, bạn cùng phòng Vivi của cô đã chết. Cô ấy chết ở trong rừng cây phía sau trường học.
Bởi vì điện thoại của cô ấy không còn nữa, cho nên chúng tôi phải kiểm tra từng người xung quanh cô ấy. Nghe tình trạng tử vong của Vivi, tôi sợ đến mức hai chân mềm nhũn. Cảnh sát dường như nhận thấy sự thay đổi của tôi. Có phải cô đã biết điều gì không? Tôi nghĩ rất có thể là Hồng Mao giết Vivi. Cô nói vậy có căn cứ gì không? Tối qua tôi và Vivi đi xem phim. Hồng Mao làm thêm ở rạp chiếu phim. Tôi có việc nên về trước. Nói cách khác, Hồng Mao là người cuối cùng nhìn thấy Vivi. Cảnh sát gật đầu. Sau đó chuẩn bị đi tìm Hồng Mao. Tôi thấy vậy cũng chuẩn bị đi theo. Bởi vì nếu đó thực sự là do Hồng Mao làm, vậy thì khi anh ấy đối mặt với cảnh sát, chuyện mà anh ấy muốn làm nhất không phải là giết tôi, mà là thoát khỏi sự nghi ngờ. Sau đó tôi đến ký túc xá của Hồng Mao. Cảnh sát đang truy hỏi anh ấy, nhưng chữ trên đầu anh ấy vẫn là rất điển trình. Sau khi cảnh sát rời đi, tôi hỏi Hồng Mao, nói đi, tại sao cậu lại muốn giết tôi? Tôi có thể trả lời câu hỏi này của cậu, nhưng cậu có thể nói cho tôi biết chuyện này tại sao cậu lại biết tôi muốn giết cậu? Thấy thế tôi liền nói siêu năng lực của mình cho anh ấy nghe. Hồng Mao nghe xong rất sốc. Thì ra là vậy, vậy thì mọi thứ đều hợp lý. Thực ra không phải là tôi muốn giết cậu, mà là một nhân cách khác trong tôi. Ý của cậu là cậu có hai nhân cách? Không phải, nhân cách kia hoàn toàn không phải của tôi. Cái gì gọi là không phải của cậu? Nói rõ ràng cho tôi. Bởi vì một nhân cách khác biết chuyện tương lai. Khi tôi 10 tuổi, tôi có thể nghe thấy giọng nói của nhân cách đó. Nó không ngừng nói 4 chữ rất điển trình. Nhưng lúc đó chúng ta căn bản không biết nhau. Chuyện này thật không thể tin được. Làm sao tôi có thể chắc chắn cậu không nói dối? Cái chết của cha mẹ tôi là bằng chứng tốt nhất. Năm đó, gia đình tôi chuẩn bị ngồi máy bay ra nước ngoài chơi, nhưng một nhân cách khác ngăn cản không cho tôi đi. Thế là tôi tìm cớ đến nhà bà ngoại, rồi máy bay của bố mẹ tôi bị rơi. Thông tin về vụ tai nạn máy bay đó có thể tìm thấy trên mạng. Sau khi nghe xong, tôi đã lựa chọn tin Hồng Mao. Vậy tại sao nhân cách kia lại muốn giết tôi? Tôi cũng không biết. Những năm qua tôi vẫn luôn rèn luyện ý chí của mình, cho nên còn có thể khống chế được nó. Cậu tạm thời vẫn được an toàn. Tôi gật đầu. Sau đó chuẩn bị rời đi. Vừa bước ra khỏi cửa ký túc xá, tôi thấy một người lén lút nhìn trộm. Hắn thấy tôi đi ra, lập tức lấy điện thoại ra gọi điện thoại. Giây tiếp theo, điện thoại của Hồng Mao đổ chuông. Tôi tưởng chỉ là trùng hợp thôi, nên đã trực tiếp rời khỏi nơi này. Sau khi trở về ký túc xá, tôi bắt đầu nghĩ về các biện pháp đối phó. Hiện tại trước mắt mình chỉ có hai lựa chọn. Hoặc là giúp Hồng Mao tiêu diệt một nhân cách khác, hoặc là đi du học, tránh xa Hồng Mao. Khi tôi không biết phải lựa chọn thế nào, bạn trai của Vivi, Hoàng Mao đột nhiên đến tìm tôi. Tôi thấy trên đầu hắn ta ghi bắt cóc Điền Trình, tống tiền. Chưa đợi tôi phản ứng lại, hắn ta giơ gậy lên và đánh tôi bất tỉnh. Khi tôi tỉnh dậy lần nữa, tay chân đã bị trói chặt. Hoàng Mao, cậu muốn làm gì? Điền Trình, thật xin lỗi, tôi cũng không có cách nào. Vivi muốn chia tay với tôi không cố ý giết cô ấy. Thì ra Vivi là do cậu giết. Vậy tại sao cậu lại bắt cóc tôi? Bởi vì tôi biết cô là phú nhị đại. Tôi muốn tống tiền bố cô 5 triệu, sau đó ra nước ngoài chạy trốn. Đó là cách duy nhất của tôi. Không vấn đề gì, 5 triệu không nhiều. Điện thoại của tôi ở trong túi tôi. Cậu lấy nó ra và gọi cho bố tôi, để tôi đòi tiền bố. Hoàng Mao lập tức đến lấy điện thoại. Tôi nhân cơ hội được Hoàng Mao lơ là đập đầu qua. Giây tiếp theo, Hoàng Mao bị tôi đánh ngất, nằm trên sàn. Tôi thấy vậy, nhanh chóng lấy điện thoại ra báo cảnh sát. Khi cảnh sát đến, họ đã khống chế được Hoàng Mao. Tôi cũng vì vụ bắt cóc này bị rối loạn căng thẳng sau chấn thương. Ngày hôm sau tôi đến gặp bác sĩ tâm lý. Sau khi ra khỏi phòng khám, tôi lại nhìn thấy người đàn ông nhìn trộm bên ngoài ký túc xá ngày hôm đó. Chỉ thấy trên đầu hắn viết mấy chữ to, dành lại người anh em tốt Hồng Mao. Tôi ngạc nhiên. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Vì vậy, tôi lập tức chụp lén ảnh của hắn, sau đó gửi cho Hồng Mao. Hồng Mao, cậu biết người này không? Tôi biết, cậu ấy là bạn tốt của tôi, tên là Lục Mao. Trong lòng đập thình thịch một chút. Vừa rồi khi tôi đi gặp bác sĩ tâm lý, vô tình nhìn thấy bệnh lý trên bàn bác sĩ, trong đó có một bệnh nhân tên là Lục Mao. Phải không? Đôi khi cậu ấy rất cực đoan. Đi khám bác sĩ tâm lý cũng bình thường. Tôi nghe vậy chỉ gật gật đầu. Ngày hôm sau tôi đến ký túc xá của Hồng Mao tìm anh ấy. Tôi muốn nói chuyện với anh ấy về việc hủy diệt nhân cách. Trùng hợp Lục Mao cũng ở đó. Sau khi hắn nhìn thấy tôi, dòng chữ trên đầu biến thành mau chóng đuổi Điền Trình đi. Giây tiếp theo, một điều khiến tôi kinh ngạc đã xảy ra. Chỉ thấy chữ của Hồng Mao và chữ của hắn lé lên, nhảy qua nhảy lại, như thể đang hoán đổi với nhau. Tôi thấy vậy vội vàng kéo Hồng Mao ra khỏi ký túc xá. Lúc này chữ trên đầu anh ấy không còn lóe lên nữa. Hồng Mao, nhân cách khác của cậu thể liên quan đến Lục Mao. Bởi vì tôi đã tìm thấy những gì mà cậu và hắn ta đang ảnh hưởng lẫn nhau. Giọng tôi vừa rơi xuống, chuyện kỳ lạ lại xảy ra. Chữ trên đầu lông đỏ biến thành rất Điền Trình. Phía sau lại có thêm 3 dấu chấm than. Có vẻ như tôi đã đoán đúng. Cho nên một nhân cách khác bắt đầu hoảng loạn. Chẳng lẽ nhân cách khác của tôi là Lục Mao sao? Tôi nghĩ rất có thể. Chữ trên đầu cậu có thêm 3 dấu chấm than, có nghĩa là nó đã vội rồi. Vậy chúng ta phải làm gì? Hiện tại, tôi sẽ dẫn cậu đi gặp bác sĩ tìm cách tìm hiểu chi tiết về tâm lý của Lục Mao. Cậu cứ giữ chân hắn ở đây đi. Hồng Mao nghe xong gật đầu. Sau đó tôi lại đến phòng khám tâm lý.
Bác sĩ, tôi muốn tìm hiểu về tình trạng của Lục Mao. Xin lỗi, đây là quyền riêng tư của bệnh nhân. Về nguyên tắc, tôi không thể nói. Lúc này tôi thấy trên đầu bác sĩ xuất hiện một dòng chữ. Tiền có thể phá vỡ nguyên tắc. Tôi lập tức chuyển 20.000 cho bác sĩ. Bác sĩ, Lục Mao là em trai tôi. Chị gái muốn biết về bệnh tình của em trai. Chắc là không sao đâu. Ha ha, đương nhiên không có vấn đề gì. Lục Mao bị rối loạn nhân cách phân liệt. Khi tôi đưa cậu ta trị liệu bằng phương pháp thôi miên, nghe được vài chuyện không hay. Cậu ta nói nhân cách thứ hai của cậu ta có thể xâm nhập vào não người khác. Trước đây, cậu ta đã xâm nhập vào não của một người khác. Khống chế người đó nói chia tay với bạn trai. Kết quả ngày hôm sau, tin tức nói người đó đã bị rớt vì tranh chấp tình cảm. Tôi nghe xong chợt nhận ra, thì ra Vivi bị nhân cách thứ hai của Lục Mao khống chế, cho nên mới chia tay với bạn trai. Vậy anh ta có từng xâm nhập vào não của người khác không? Có vẻ như trước đây cậu ta đã xâm nhập vào não của bạn mình. Cậu ta nói rằng một ả trà xanh đã cướp người bạn thân nhất của cậu ta. Cậu ta muốn rớt ả trà xanh đó để lấy lại bạn. Vậy Lục Mao có còn nói gì khác không? Tôi nhớ đã nói về nghề nghiệp tương lai. Tôi sau khi nghe xong, gật gật đầu. Sau đó tôi đến ký túc xá của Hồng Mao, kể lại những gì mà bác sĩ đã nói cho anh ấy nghe. Nói cách khác, nhân cách thứ hai của Lục Mao là từ tương lai đến. Cho nên nó biết trước vụ tai nạn máy bay sẽ xảy ra. Điều đó đã cứu tôi, không sai, nhất định là như vậy. Lục Mao coi cậu là người anh em tốt nhất, cho nên mới xuyên trở về cứu cậu. Nhưng nếu như vậy thì tất cả đều vô lý. Tôi và cậu ấy cũng quen nhau lúc đại học. Nếu tôi chết trong vụ tai nạn lúc 10 tuổi, làm sao có thể trở thành bạn ở đại học với cậu ấy được? Hồng Mao vừa nói dứt lời, Lục Mao liền đi vào. Hắn không nói hai lời liền dùng gậy đánh ngất tôi. Cậu muốn biết tại sao không? Bây giờ tôi sẽ nói cho cậu biết. 50 năm sau, tôi phát minh ra cầu máy thời gian. Nhưng máy móc chỉ có thể cho phép ý thức của tôi không thể dùng thân thể vượt qua. Vậy nên trong tương lai, tôi sẽ đưa ý thức của mình trở lại hiện tại. Cũng chính là nhân cách thứ hai. Vậy tại sao cậu lại cứu tôi khi tôi 10 tuổi? Bởi vì khi tôi còn nhỏ, cậu đã cứu mạng tôi. Kỳ nghỉ hè năm đó, tôi chơi ở bờ sông. Kết quả vô tình rơi xuống nước, là cậu đã ném cho tôi một cái phao cứu sinh. Nếu không thì tôi đã bị chết đuối rồi. Có thể cậu không nhớ, nhưng tôi vẫn nhớ. Hóa ra người tôi cứu lúc đó là cậu à? Không có gì ngạc nhiên khi cậu lại coi tôi là bạn thân nhất. Nhưng tại sao cậu lại điều khiển Vivi chia tay với bạn trai? Bởi vì trước đây chúng tôi là bạn thân. Nhưng sau khi ả trà xanh điền chỉnh này xuất hiện, mọi thứ đều thay đổi. Tôi biết cậu thích cô ta, nhưng cô ta chỉ coi cậu là bạn thân. Tôi không muốn thấy cậu bị cô ta đùa giỡn. Nếu bạn của cô ta chia tay với bạn trai, không có thời gian để làm phiền cậu. Chỉ là không ngờ bạn trai của cô ta lại rớt người. Lục Mao nói xong, chuẩn bị giáng cho tôi một đòn chí mạng. Hồng Mao mạnh mẽ xông qua, hạ gục hắn ngay lập tức. Lục Mao vì đầu va chạm mạnh mà chết ngay tại chỗ. Lúc này tôi cũng tỉnh dậy, nhưng giây tiếp theo Hồng Mao lại từ từ biến mất. Không tốt, đây chắc chắn là hiệu ứng cánh bướm. Lục Mao chết. Tương lai hắn xuyên qua trở về cứu cậu. Chuyện này xem như chưa từng xảy ra. Vậy thì cậu lúc 10 tuổi sẽ chết trong vụ tai nạn máy bay. Vì vậy, bây giờ cậu đang từ từ biến mất. Giọng tôi vừa dứt, Hồng Mao đã biến mất hoàn toàn. Giây tiếp theo, dấu vết của anh ấy trên thế giới này đã bị xóa sạch. Tất cả ký ức của tôi về Hồng Mao đã biến mất. Và những người và những thứ liên quan đến Hồng Mao đều đã được thiết lập lại. Điện thoại gấp gáp đổ chuông, là điện thoại của Vivi gọi cho tôi. Điên Trình, cậu chạy đi đâu rồi? Chúng tôi đang ở trong lớp học chơi ma sói này. Cậu cũng mau đến đi. Được, hiện tại tôi sẽ qua ngay. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tên tôi là Tiểu Thất, là một người nông thôn chân chính. Hôm nay tôi nhận được điện thoại và người thân của tôi đều chết trong một tai nạn xe hơi. Hello Đông Môn, đừng quên đăng ký trở thành hội viên của kênh, like, comment ủng hộ. Mà yêu, đến tối, tôi phải đồ tang và canh giữ phòng tang lễ. Cái này ở nông thôn gọi là thủ linh, tổng cộng phải canh giữ 7 ngày, cho đến 7 ngày thứ 7. Mặc dù tâm trạng rất nặng nề, nhưng hôm nay thật sự quá mệt mỏi. Cho đến đêm khuya, mí mắt của tôi nặng như một quả bóng chì, mở không được nữa. Ngay lúc này, đột nhiên một ngọn nến trên nhà tang lễ phấp phới. Hình như có một cơn gió lạnh, khiến tôi bất giác giật mình. Tôi thắt chặt áo sơ mi trên người, sau đó nhìn lên cửa. Phát hiện trước cửa có 4 bóng người nhấp nháy. Do ánh sáng thấp của nến, bên ngoài rất tối, tôi không thể nhìn rõ khuôn mặt của họ. Đành phải uống một tiếng nước. 4 người kia không trả lời, vẫn đứng đó bất động, như mấy khúc gỗ. Rốt cuộc ai sẽ là vô vị đứng trước cửa nhà tôi như vậy? Nhà tôi vừa có người chết, chẳng lẽ bọn họ cũng không sợ? Ta lại hỏi một tiếng, các người là ai? Đứng đó làm gì? Vẫn không trả lời, tôi hơi mất kiên nhẫn, đứng thẳng và đi ra ngoài cửa. Khi tôi đến bên ngoài và nhìn thấy khuôn mặt của người đó, lập tức sợ chết mềm, cái mông nặng nề trực tiếp ngồi trên mặt đất. 4 người đó không phải ai khác, đó là ông bà và bố mẹ tôi vừa mất. Mặt họ trắng bệch, hai mắt giống như mắt con cá chết. Đặc biệt dọa người, hai bên khóe miệng của họ dường như nứt ra, hơi nghiêng lên trên. Nó giống như một nụ cười kỳ lạ với người khác.
Quan trọng nhất là trên người họ vẫn thoang thoảng mùi đất tươi. Lúc này, trong đầu tôi hiện ra ý niệm mặt kinh khủng. Chẳng lẽ tất cả bọn họ từ trong mộ bò ra? Mặc dù họ đều là người thân của tôi, nhưng cái cảnh dọa người này tôi nào có trải qua. Sợ đến mức tôi quỳ xuống đất ngay trước mặt họ, không ngừng dập đầu, đập sàn nhà và ngồi xuống. Nhưng hình như họ không hài lòng. Quay tôi lại, sau đó vươn bàn tay lạnh lẽo, đen kịt ra, véo cổ tôi. Ngay lúc này, đột nhiên tôi tỉnh dậy khỏi bàn. Thì ra là sao, Senja vừa rồi mệt quá nên ngủ gục trên bàn. Nhưng khi tỉnh lại, tôi hình như phát hiện thực sự có một bà già đứng ở cửa. Nó làm tôi sợ đến mức ngồi xuống đất. Bà là ai? Tôi ôm ngực thở hổn hển hỏi. Bà lão cười hì hì nói chàng trai trẻ. Tôi là bạn cũ của ông bà cậu, đến từ một ngôi làng xa. Không làm cậu sợ chứ? Nói xong đi tới đỡ tôi dậy. Tôi nhìn thời tiết tối đen bên ngoài, cảm thấy hơi lạ, nhưng cũng không nghĩ nhiều. Bà cụ cũng không định ở lại sau khi thờ cúng, cứ quay người bỏ đi. Nhưng anh ta vừa bước ra khỏi cửa và dừng lại, nói với tôi, chàng trai trẻ, cậu có thể tiễn ta một đoạn đường không? Chỉ cần đi qua đường sắt nhỏ trong làng của bạn là được. Tôi nói, bà cứ ở đây nghỉ một đêm đi, ngày hẵng về. Nhưng bà ấy nói nếu cậu không tiễn ta, vậy thì ta sẽ tự đi bộ về thôi. Tôi hơi lo lắng, đành phải gật đầu đồng ý. Tôi giúp bà ấy nhanh chóng đến bên đường sắt. Khi còn nhỏ, ông nội đã kể cho tôi nghe câu chuyện về đường sắt này. Nói khi đường sắt vừa được sửa chữa, đập chết một người đàn ông giàu có và một cô bé. Vì chuyện này, ông nội từ nhỏ đã không cho tôi đến gần. Trước đây nhất thời mềm lòng đồng ý với bà lão. Bây giờ đến rồi, tôi lại bắt đầu hối hận. Tôi đỡ bà lão nhanh chóng đi lên đường sắt. Khi đến giữa, đột nhiên bà cụ ngồi xổm xuống đất, dùng tay che chặt chân. Tôi vội vàng hỏi bà lão, bà bị sao vậy? Bà lão biểu tình đau khổ nói, có dây leo quấn quanh chân tôi. Tôi gãi đầu. Làm sao có thể có dây leo trên những đường ray này? Chàng trai đừng đứng sững như vậy, nhanh giúp tôi tháo dây leo ra. Nếu bây giờ có xe lửa chạy, ta sẽ chết. Bà già thì thầm. Tôi nghe vậy vội vàng nhào xuống, sau đó đưa tay ra kéo cây leo quấn quanh chân bà già. Và những điều kỳ lạ lại xảy ra. Cây leo không chỉ bị kéo ra, càng kéo lại càng nhiều. Điều đáng sợ nhất là nó bắt đầu hướng về phía tôi một cách điên cuồng. Chẳng bao lâu sau, tôi bị bao phủ bởi dây leo và trói chặt tôi vào đường may sắt, làm tôi không thể cử động. Tôi muốn kêu cứu bà già bên cạnh, nhưng khi tôi cố gắng ngẩng đầu lên, phát hiện bên cạnh căn bản không có ai. Tôi là người duy nhất trên đường ray xe lửa, và tôi nhận ra ngay lập tức có gì đó không ổn. 8 đến 9 phần là chúng ta. Tôi không bao giờ ngờ tới tôi đã gặp cái này vào đêm cuối cùng trong rừng. Lần này thật là xui xẻo. Tôi cắn răng để thoát khỏi dây leo, nhưng dây leo đó càng cuốn càng chặt, trực tiếp cắm vào da thịt tôi, đau đến nỗi phát khóc. Vài giây sau, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng tàu hỏa gào thét, đang tiến về phía tôi. Tôi cắn răng, dùng sức lực cuối cùng để thoát khỏi những cây nho trên đường ray. Nhưng trong nháy mắt tôi mới phát hiện ra, trên người quần lấy căn bản không phải là dây leo gì cả, mà là những lọn tóc đen ngòm. Lúc này một bóng người ở đối diện nói, mẹ ơi, bà già đó không nói dối chúng tôi. Thật sự có người đến đây làm người thay thế cho chúng ta. Một bóng người khác cười đen. Tìm một người thay thế khác, chúng ta có thể đi đầu thai. Ngay khi tôi tuyệt vọng, chú hai lao ra từ một bên đường sắt. Chú ấy cầm thanh kiếm gỗ đào trong tay phải, tay trái cầm một chai nhỏ, bên trong chai đầy mới máu đỏ. Chú hai không nói gì, trực tiếp rắc máu bên trong chai. Trên đường ray, đột nhiên trên đường ray xe lửa xuất hiện từng đợt khói trắng lạ. Chú hai nhân cơ hội vung kiếm gỗ đào, cắt hết tóc trên người tôi đi. Tôi vừa chạy ra đường, tôi nghe thấy tiếng kêu của tàu hỏa. Ngoài ra còn có tiếng máy bơm xe lửa, giống như nó đang dán vào da đầu tôi, giống như trước đây. Sau khi tàu biến mất, đường sắt đã trở lại yên tĩnh, chỉ có còn lại máu đỏ mà vừa nãy chú hai rắc vào đường ray. Lúc này tôi phát hiện ra bà già trước đó, tóc xoăn đứng trên đường ray đối diện chúng tôi, nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Tôi sợ hãi, kéo tay áo chú hai hỏi chú hai, bà già này là người hay ma?
Tại sao lại muốn mạng của con? Chú hai thở dài một câu, người đó đã trở lại rồi, quay lại lấy mạng cho chúng tôi. Lời nói của chú thứ hai rơi xuống, bà lão bên kia đường cười tê tét dữ tợn kêu lên. Ta muốn gia đình các ngươi không có con cháu. Chết không được yên. Tất cả đều sẽ chết không được yên. Ha ha, lúc này mặt bà ta vặn vẹo, trông cực kỳ đáng sợ. Nhưng khi một cơn gió thổi bùa, bà ta đã biến đi mất. Sau khi bà già biến mất, chú hai kéo tôi về nhà. Khi về đến nhà, tôi còn muốn hỏi, nhưng lúc này chú hai bay vẫy tay, bảo tôi đừng hỏi nữa. Chú ấy lất cái cuốc ra khỏi nhà tôi, sau đó liên tục đào dưới gốc cây trong sân. Sau đó chú hai từ trong hố lấy ra một cuốn sách. Sau đó nói với tôi rằng ông của con đã để lại cái này. Bây giờ chú hai gửi cho con. Tôi mang sách đến xem. Trên bìa sách cũ nát và màu vàng viết Bí thuật Mao Sơn. Tôi đã lật mấy lần rồi, bên trong đầy những câu thần chú và công thức trừ tà. Ngoài ra còn có một số cử chỉ. Chú hai đưa sách cho tôi, sau đó nhắc nhở. Mao Sơn còn chia thành phái Nam Bắc, hai phe này luôn đối đầu. Chúng ta thuộc về phái Nam, nếu tương lai người gặp được Bắc phái, phải cẩn thận. Nói xong sẽ đi qua và rời đi. Trong lòng tôi còn rất nhiều câu hỏi chưa hỏi. Làm sao có thể để chú hai rời đi? Tôi vội vàng kéo áo chú và nói chú ơi, con có rất nhiều câu hỏi. Không vấn đề gì. Chú ơi, nhìn trời sắp sáng kia. Đột nhiên sắc mặt thay đổi. Ta không có thời gian, sau này con tự làm. Nói xong cũng không quay đầu lại. Tôi thấy tinh thần của chú hai có chút không đúng, vội vã chạy về phía nhà chú hai. Nhà chú thứ hai cách nhà tôi không xa. Ngay sau đó tôi đến nhà chú ấy, phát hiện chú hai đã bị treo cổ ở nhà. Sau khi trốn cất người chú thứ hai, tôi trở lại trường học. Giờ tôi là trẻ mồ côi, vấn đề học phí cơ bản không cần lo lắng nữa. Thông thường miễn phí, nhưng chi phí ăn uống và ăn ở vẫn phải tốn tiền. Vấn đề này thật sự khiến người ta đau đầu. Khi tôi lo lắng về tiền bạc, đột nhiên cửa ký túc xá kêu cót két, và cũng kèm theo một cơn gió âm thổi vào. Tôi đã có một cuộc chiến tranh lạnh. Tôi nhìn lên phía bên này của cánh cửa, phát hiện là anh Phi đã trở lại, nhưng mắt cậu ấy đờ đẫn, động tác cứng ngắc, hình như có gì đó không ổn. Anh Phi chậm rãi đi vào ký túc xá. Tôi không thấy cậu ta đóng cửa, nhưng với một tiếng động cửa đã tự đóng. Tôi gọi hắn một câu, nhưng hắn lại không có phản ứng gì, tự mình ngồi xuống ghế của mình. Sau đó lấy lược trên bàn, bắt đầu chải tóc từ từ. Có gì đó lạ, âm dương khí kỳ lạ. Và đêm nay, người đàn ông nào lại chải tóc như vậy? Rất giống phụ nữ. Anh Phi, cậu không sao chứ? Tôi hỏi nhỏ, nhìn về phía anh Phi trong gương. Cái này không xem không sao, mà đã nhìn thấy thì làm tôi sợ hãi. Mặt người trong gương này căn bản không phải là anh Phi, mà là một khuôn mặt phụ nữ chảy máu, trông thật kinh khủng. Anh Phi không để ý đến tôi, tiếp tục chải đầu một chút. Trên miệng vẫn còn ngâm nga một bài hát nhỏ kỳ lạ. Khóc thương cho cha tôi, khóc thương cho mẹ tôi, đôi phu thê bái đường thành thân. Nghe giống như đàn bà. Xong rồi, thằng này không phải là gây ra cái gì bẩn thỉu đâu chứ. Nhìn cậu ta bây giờ trông thật kỳ lạ, rất giống trong bí thuật Mao Sơn có quỷ trên người. Với đạo hành hiện tại của ta, tạm thời còn chưa thể phán xét anh Phi có phải thật sự cho ma lên người không. Chỉ có thể dùng phương pháp đơn giản nhất của Mao Sơn để kiểm tra. Tôi đổ đầy một bát nước sạch, dùng đũa cắm một cái vào giữa bát, sau đó lại dùng tay phải đỡ nhẹ, nói thầm xong rồi. Bất kể lịch sử chết chóc của bạn, đốt cháy vô tình va chạm, đừng trách. Nếu đã tìm thấy anh ta, tôi sẽ tặng bạn cơm muối. Cứ để cậu ta đi. Sau khi nuốt xong tôi vội vàng buông tay ra. Chỉ thấy cái đũa kia không lắc, không đặt thẳng đứng ở giữa bát. Nếu là đũa bình thường, làm sao có thể đặt thẳng đứng ở giữa bát? Đã lâu rồi. Tôi lập tức hít một hơi khí lạnh, nhìn anh Phi. Thằng nhóc này bị quỷ ám rồi. Lúc này, anh Phi đột nhiên quay đầu nhìn tôi một cái, trên khóe miệng mang theo nụ cười kỳ quái. Cô muốn gì? Điều kỳ lạ nhất, tôi cảm thấy cánh cửa bên trong khâu không ngừng chui vào gió lạnh, thổi làm tôi run rẩy. Anh Phi không nói gì, thay vào đó nở nụ cười kỳ quái với tôi. Con không mau đến từ đâu thì về lại chỗ đó, nếu không thì đừng trách tôi, truyền nhân Mao Sơn không khách khí. Ta học câu hô của đạo sĩ trên tivi. Đột nhiên mặt anh Phi tối sầm lại, trán căng lại, mắt đỏ lên, giơ tay lên và định bóp vào câu tôi. Đến đây,
Hành động đột ngột khiến tôi hơi mất cảnh giác. Cổ bị anh Phi bóp mạnh, ngã nhào xuống đất. Ngay lúc này, hai người bạn cùng phòng khác Tiểu Quang và Nhị Cầu trở về. Tiểu Quang và Nhị Cầu thấy vậy, vội vàng chạy tới kéo anh Phi ra. Sau khi cứu, tôi cố gắng hết sức để che cổ họng và ho lên. Cũng vào lúc này, anh Phi vật lộn mấy cái liền ngất đi. Anh Phi, cậu ta sao vậy? Nhìn sắc mặt cậu ta hình như có gì đó không ổn. Tiểu Quang hỏi. Tôi ho vài tiếng rồi đứng dậy khỏi mặt đất. Tôi cũng không biết, liền biến thành như vậy, trở nên lo lắng. Rồi đột nhiên anh ta bóp cổ tôi. Tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Đúng rồi, không phải cậu ta đi cùng hai người sao? Sao mấy người không quay lại cùng nhau? Chuyện gì đã xảy ra? Tiểu Quang và Nhị Cầu nhìn nhau một chút. Chuyện xảy ra tối nay. 1/10 nói cho tôi biết. Tối nay họ lợi dụng trăng đen gió cao. 3 người họ và 2 cô gái trong lớp. Mấy người cùng nhau đi đến nghĩa địa cách trường học không xa. Đến lúc loạn mộ, Xuân Hoa kéo bạn thân của mình, Thi Thi làm loạn trên mộ. Và nhìn vào vẻ mặt của họ, như thể không hề sợ hãi. Còn chế giễu anh Phi, họ là những kẻ hèn nhát, bị cô gái mình thích cười nhạo như vậy. Anh Phi tức giận cắn răng nghiến lợi, đối mặt với Xuân Hoa nói, ai nói tôi là kẻ hèn nhát? Bây giờ tôi sẽ đi tiểu trên nghĩa địa cho các bạn xem. Nói xong liền thấy anh Phi cởi quần bắt đầu đi tiểu. Đúng lúc này đột nhiên anh Phi đánh một cái run rẩy. Tiểu Quang và 2 con chó còn tưởng là sau khi làm xong đổ nước, không ngờ anh Phi lại. Vừa nãy có một cơn gió âm sượt qua. Nghe lời anh Phi nói vậy, họ phát hiện anh Phi thực sự đi tiểu trên bia mộ. Tiểu Quang trách móc nói anh Phi, cậu vừa tè vào bia mộ. Bố tôi từng nói quan tài là nhà của người chết. Bia mộ là số nhà, cậu đi tiểu trước cửa nhà người ta. Đêm tối cẩn thận mà gõ cửa nhà bạn. Anh Phi nghe xong cũng bắt đầu có chút sợ hãi, nhưng anh ấy vẫn kiên trì. Đây chỉ là một ngôi mộ không tên. Sợ cái gì? Đột nhiên mắt anh Phi hoảng sợ nhìn ánh sáng nhỏ. Sau đó há to miệng chỉ vào lưng cậu ta. Sau khi ấp úng nói phía sau có ma. Nhìn thấy anh Phi nhìn ánh sáng nhỏ sợ hãi hét lên. Nếu sợ họ vội vàng quay đầu lại. Sau đó nhìn phía sau và không có gì cả. Nhận ra có thể bị anh Phi lừa. Nhưng khi họ quay đầu lại thì phát hiện anh Phi đã mất tích. Sau vài giây, Tiểu Quang nói, quên đi. Đi thôi. Chắc là tên anh Phi đó đã lừa chúng ta. Sau đó tự mình trốn thoát. Sau đó liền trở về. Nhưng vừa đến ký túc xá, tôi thấy anh Phi cố gắng bóp cổ cậu. Sau khi hai người họ nói xong, tôi cũng không định giấu giếm. Anh Phi là chúng ta. Chúng ta, Tiểu Quang và 2 con chó kinh ngạc nhìn tôi. Tiểu tử này thật sự không biết trời cao đất dày. Tại nghĩa trang không thể làm bất kỳ hành động bất kính nào, nếu không rất dễ đắc tội với âm linh bên dưới. Hy vọng tối nay sẽ an toàn. Sau khi nói xong, chúng tôi ai nấy đi ngủ. Ngủ đến nửa đêm, tôi dường như nghe thấy tiếng cổng chiêng và trống chói tai. Tôi đột nhiên tỉnh dậy. Sau khi ngồi dậy, tiếng cổng chiêng và trống vừa rồi đã biến mất. Tôi quyết định ra ngoài ký túc xá để tìm hiểu. Cẩn thận đi lên bổn vương. Lúc này tôi thấy một nhóm người đang thổi kèn. Gõ đầu nâng một kiệu hoa lớn, đi chậm về phía cầu thang. Nhìn cảnh này tôi sửng sốt. Nhưng tôi hiểu ngay. Đây là bí thuật Mao Sơn là quỷ thành thân. Theo ghi chép của đường dây Mao Sơn, quỷ thành thân, tà môn và hội sĩ của họ, nếu gặp phải, quả nhiên nhất định phải tránh, nếu không sẽ bị quỷ bắt làm chú rể hoặc cô dâu. Tôi là một người sống lớn, vẫn là nhanh chóng trốn đi, chuẩn bị đặc biệt quay về ký túc xá. Nhưng ngay lúc này, đột nhiên đám cưới dừng lại. Sau đó tất cả đều nhìn về phía tôi, vài một nụ cười kỳ quái với tôi. Tôi sợ đến nỗi toàn thân tôi mọc ngược tóc. Trong lòng lập tức đập thình thịch một tiếng. Chết tiệt, bị phát hiện rồi. Lúc này, vảy đỏ của chiếc kiệu hoa lớn màu đỏ đột nhiên được vén lên. Tôi thấy 2 người ngồi bên trong ghế hoa. Một người phụ nữ mắt cá chết, một người là bạn cùng phòng của tôi, anh Phi. Hai mắt hắn không có thần, mặt đờ đẫn ngồi trên kiệu hoa. Nhìn anh Phi trên kiệu hoa màu đỏ, tôi cảm thấy toàn thân mình dựng tóc gáy. Lúc này đột nhiên vang lên 3 tiếng cổng chiêng và trống. Chiếc kiệu hoa màu đỏ kỳ lạ từ từ biến mất. Tôi tự tát mình. Chỉ có nỗi đau mới khiến tôi cảm nhận được những gì vừa xảy ra không phải là mơ. Đột nhiên đầu tôi đập thình thịch, dường như hiểu chuyện gì đã xảy ra. Tôi vội vàng chạy qua, đặt tay lên mũi anh Phi. Nhưng ngón tay vừa đặt qua, tôi liền giật mình trở lại. Phi không thở. Hắn chết rồi.
Tôi sợ đến nỗi lại dùng tay dò xét, lúc này mới thật sự xác định anh Phi thật sự không thở. Tôi gọi cậu ta 2 câu cũng không có phản ứng gì. Cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao có 2 tên anh Phi. Cái trên kiu hoa màu đỏ hoàn toàn không phải là anh Phi, mà là linh hồn của anh Phi. Linh hồn của anh Phi bị móc đi, trở thành chú rể của con ma nữ kia. Thảo nào mà thành thân không thấy ma chú rể. Sau đó nhà trường xử lý hậu sự của anh Phi. Sau khi anh Phi chết, lại đến Xuân Hoa bị chúng ta. Tôi tìm thấy Thơ Thơ, bảo cô ấy đưa tôi đến nhà Xuân Hoa. Thơ Thơ thường xuyên qua đó, cho nên chúng tôi rất dễ dàng vào nhà Xuân Hoa. Dưới sự dẫn dắt của quản gia, chúng tôi nhanh chóng đến cửa phòng cô ấy. Nhưng quản gia tạm thời không cho chúng tôi vào. Nói bên trong có một vị đại sư đang làm pháp sư. Bên trong của thật phát ra tiếng len keng. Ngoài ra còn có một giọng nói đang xác minh. Sau khoảng nửa tiếng, cánh cửa phòng Xuân Hoa mới được mở ra. Từ bên trong đi ra một cái đầu đầy mồ hôi to mập mạp. Bàn tử này hơn 200 cân, mặc đồ đạo sĩ, tay trái cầm chuông, tay phải cầm thanh kiếm gỗ đào. Lúc này một người đàn ông trung niên cũng đi ra. Chắc là bố của Tiểu Hoa đi ra liền nói: "Đại sư, con gái tôi thế nào? Anh ấy bị sốt cao mấy ngày rồi. Chạy khắp mấy bệnh viện lớn đều trả lại. Cơ thể cũng càng ngày càng yếu, thường xuyên nói nhảm, nhìn giống bị chúng ta vậy." Tiểu thư chúng là loại nặng điển hình. Nói thông cảm dễ hiểu một chút là gặp phải đồ bẩn. Đi khám bác sĩ là vô ích, phải đuổi thứ đó ra khỏi người cô ấy. Nhưng ông chủ, bạn yên tâm, tôi vừa làm xong là đuổi con ma đó đi rồi. Sau 1 hoặc 2 ngày, tiểu thư có thể được chữa khỏi. Băng tử cười nói. Nghe bàn tử nói vậy, cha của Xuân Hoa lộ ra vẻ mặt nửa tin nửa nghi ngờ. Cũng không dễ nói gì, tôi nhìn hắn một cái, chỉ biết là một thần tăng thật sự. Vì vậy vội vàng nói: "Đại sư này em rằng là một đại thần côn nói dối." Bàn tử nghe tôi nói vậy, tức giận vội vàng nhìn lại tôi một cái. Tiểu tử vắt mũi chưa sạch thì đừng ra ngoài nói lung tung. Cẩn thận bổn đại sư đánh ngươi. Cha Xuân Hoa bây giờ mới để ý đến tôi. Vị huynh đệ này, đâu có thể ăn bừa bãi, lời nói không thể nói lung tung. Xin hỏi cậu là? Tôi là bạn học của Xuân Hoa. Tôi chưa nói xong, Thơ Thơ lập tức liền cướp đi nói: "Đúng rồi chú. Bọn con nghe nói Xuân Hoa bị bệnh, cố tình đến thăm. Chúng tôi không đến thăm cô ấy, mà là để cứu mạng cô ấy." Tôi liền lập tức nói. Khi tôi nói điều này, mọi người lập tức đều dùng ánh mắt kinh ngạc nhìn tôi. Cha của Xuân Hoa cau mày. Cái kia bàn tử càng là biểu tình tràn đầy mặt xanh hừ. Sữa cũng không thấy mang theo, con ở đây ba hoa cái gì? Quỷ của đã bị ta đuổi, ta cũng bị ta cậu còn cứu cái gì nữa? Ý cậu là sao? Người cha hỏi. Tôi nói bên Xuân Hoa quả thật có một cây phổ, nhưng con ma không bị đuổi đi, vẫn còn trong phòng này. Rồi tôi chỉ vào bàn tử và nói: người này chỉ là thần côn mà thôi, không có khả năng gì cả. Tiểu huynh đệ lời nói không thể nói lung tung. Nếu không, coi như cậu là bạn học của Xuân Hoa, tôi cũng sẽ không lịch sự với cậu. Cha của Xuân Hoa đã nghe lời tôi, mắt nhìn thẳng vào tôi. Mặc dù vậy, tôi vẫn không dừng lại. Đứng lên ngực, tiếp tục nói đi. Ma không ra ngoài vào ban ngày. Bạn đã bao giờ thấy ai đó ăn giày và bắt ma vào ban ngày chưa? Tên béo này rõ ràng là người qua đường lừa tiền. Nếu con ma thực sự bị đuổi đi, vậy thì cơn sốt cao của Xuân Hoa sẽ chết ngay lập tức, không bao giờ là ngày hôm sau. Còn ngươi xem kiếm gỗ đào trong tay hắn, hoàn toàn kém chất lượng, chỉ là hàng giả mà trước đây làm đồ chơi. Ngươi miệng phun máu người. Tên béo đột nhiên lo lắng, có cảm giác như chó nhảy tường. Nhưng lúc này, mọi người đều nhìn hắn với ánh mắt khác thường. Lời nói của ta hình như cũng làm cho bọn họ đối với cái này thần côn nửa tin nửa nghi ngờ. Thơ Thơ đi cùng tôi, cũng đặt câu hỏi cho tôi. Tôi dường như đang hỏi làm sao tôi biết những thứ này. Tôi cũng không nói nhảm với cô ấy nữa, trực tiếp mở cửa. Sau khi vào phòng, tôi cảm thấy như một trận mưa đá. Tôi tự hỏi ai mở máy điều hòa lạnh như vậy. Quản gia bị ngã ở phía sau. Phòng này không có điều hòa. Hắn vừa nói xong, mọi người đều nhất trí quay đầu nhìn quản gia. Sau đó trên mặt lộ ra vẻ mặt ngạc nhiên. Nếu phòng này không có điều hòa, vậy chắc chắn là bị ma ám rồi. Với nhà xác bệnh viện cũng vậy, không có gì khác biệt, gió lạnh. Nhưng bàn tử dường như không có ảnh hưởng gì. Hơn 200 cân mỡ của hắn ta quả nhiên không phải là đắp. Sau đó hắn lại nói lung tung. Tôi vừa mới ra mồ hôi. Làm sao có thể? Chẳng lẽ con ma kia vừa chạy đi đã trở về? Tôi đã kiểm tra phòng, phát hiện ngoài gió giật, không có câu chuyện nào cả. Rồi tôi đến bên giường.
Trên giường, Hoa Lăng sốt cao và đang mơ hồ, Mệnh Đường và hai cái má của cô ấy đều hơi đen. Nghĩa là hắn thật sự bị quỷ ám. Hừ, người xem nửa ngày, có thể nhìn ra cái gì? Ngươi hiểu cái búa gì? Giả vờ cái rắm. Ban Tử lại ở một bên nhổ vào tôi. Tôi không để ý đến anh ta mà nói với những người khác. Con ma không bao giờ rời khỏi phòng. Nhưng tôi không thể làm gì nếu hắn không xuất hiện. Nhưng không thể chờ đến đêm, bởi vì hôm nay là bảy đầu tiên của con ma này. Thường được gọi là đêm trở về linh hồn. Đêm nay ma rất mạnh. Chúng ta ở đây chắc là không ai có thể khuất phục được hắn. Vì vậy, chúng ta phải đưa nó ra ngoài vào ban ngày. Nghe ta nói muốn lôi quỷ ra. Mọi người hít một ngụm khí lạnh. Ngay cả Bàn Tử cũng có chút chột dạ. Không biết anh ta sợ ma hay sợ bị vạch trần. Con ma đó không bị đuổi đi. Xuân Hoa phụ thân nửa tin nửa nghi ngờ hỏi Tiểu huynh đệ. Cậu thực sự có thể dẫn ra con ma đang ám trên người Xuân Hoa? Tôi ghé vào tai của cha Xuân Hoa, thì thầm nói chú. Có thể cho họ ra được không? Tôi có chuyện muốn nói với chú. Cha Xuân Hoa do dự một lúc. Sau đó ra hiệu cho quản gia đưa tất cả bọn họ xuống. Người quản gia là một cử chỉ xin mời. Đưa hết những người còn lại đi. Sau khi cánh cửa đóng lại, Xuân Hoa cha hỏi huynh đệ. Ngươi chắc chắn sẽ lôi con ma đó ra. Cậu có thể dẫn con quỷ trong phòng ra và thu phục nó không? Thể hiện bản thân chắc chắn. Tôi lấy tay sờ cầm trả lời. Chuyện lạ Xuân Hoa gặp phải trước đây có thể suy ra, con ma bị ám ảnh đó là anh Phi của lớp chúng tôi. Hắn vừa chết không lâu, nhưng trong lòng thích Hoa Xuân. Vì vậy, sau khi biến thành ma, hắn đã ám cô ấy. Nếu muốn lôi hắn ra ngoài trong ngày, vậy thì phải dùng bẫy mật ong. Xuân Hoa phụ thân nói, ý anh là muốn con cái tôi dẫn hắn ra. Bố Xuân Hoa im lặng vài giây. Mới đồng ý với phương pháp của tôi lại bảo anh ta rắc bột gạo nếp khắp nhà. Sau khoảng 30 phút, đột nhiên tôi nhìn thấy một hàng dấu chân màu đen trên mặt đất. Đến rồi, tôi thì thầm với bố Xuân Hoa. Bố Xuân Hoa nhìn thấy tình huống trước mắt, sợ đến nỗi mặt trắng bệch, mở miệng muốn hét lên, nhưng bị tôi kịp thời che miệng lại. Sau đó là một động tác im lặng cho anh ta. Dấu chân dừng lại khi đến bên giường. Nhưng bên giường lại có gió giật mạnh. Quỷ đã đến chưa? Bố Xuân Hoa thì thầm vào tai tôi. Tôi gật đầu, vội vàng lấy ra hoàng phù, sau đó trong miệng thì thầm có chữ. Gấp như luật lệ. Đây là lời nguyền của bí thuật ký Mao Sơn, là một câu thần chú đánh ma trên giấy tương đối bình thường. Sau câu thần chú, hoàng phù trong tay vung tay như phi tiêu. Khi vừa bay đến phòng ngủ, nó giống như dính một cái gì đó. Bay đi. Điều đáng sợ nhất là cùng với một lời kêu gọi đau lòng. Một lát sau, đột nhiên một cơn gió âm thổi. Sau cơn gió ngược, tôi thấy anh Phi ngã xuống. Trông cậu ta dị thường một cách khủng bố. Hai nhãn cầu đều là tơ máu, hai quầng thâm lớn bên cạnh hốc mắt. Tiểu huynh đệ, đây là con ma ám ảnh con gái tôi. Bố Xuân Hoa thì thầm hỏi. Tôi gật đầu, nói với anh Phi bây giờ vẫn là tiểu yêu. Một khi bị hoàng phủ đánh trúng, chắc là bị co giật, đau đớn, không còn khả năng hại người. Anh Phi vật lộn một lúc rồi bắt đầu cầu xin tha. Tiểu Hy, thả tôi ra, làm ơn để tôi đi, tôi không dám nữa. Anh Phi đau đớn cầu xin. Mặc dù anh Phi đã chết, nhưng dù sao cũng là bạn học của tôi cũng không muốn đánh chết hắn. Nhưng chính là bởi vì ta này một chút tốt bụng, suýt làm mất cả 3 người trong phòng. May mắn thay, tôi có thể thả cậu, nhưng cậu phải hứa với tôi, sau này không ám Xuân Hoa nữa. Nhanh chóng đầu thai đi. Anh Phi điên cuồng gật đầu. Xem anh ta đồng ý, tôi cũng đưa tay ra, bỏ bùa vàng dán sau lưng anh Phi ra. Sau khi nhận được hoàng phù, anh Phi giống như điện, vừa tháo ra liền biến mất. Tôi muốn thở một hơi dài. Ngay lúc này, tôi đột nhiên phát hiện bố Xuân Hoa đứng bên cạnh tôi, biểu tình có chút không đúng. Mắt hắn mờ, mắt đờ đẫn. Đầu óc tôi lập tức đập thình thịch. Xong rồi, bị thằng nhóc này lừa rồi. Anh Phi cậu còn không mau đi. Qua 7 đầu thì đầu thai đi. Tôi muốn làm chuyện tuyệt tình với cậu. Tôi hét to với anh Phi. Anh Phi đột nhiên quay đầu lại nhìn chằm chằm vào tôi. Đầu thai? Tôi đi đâu để đầu thai? Nếu không tìm được người thay thế mới, con ma đó sẽ để tôi đi chứ? Nghe xong anh Phi nói tôi lập tức sửng sốt.
Nữ quỷ mà anh Phi nói đến là nữ quỷ đã cướp hồn hắn đi đêm đó. Tôi cũng lời nói nhảm với cậu ta nữa. Lần này tôi sẽ không nương tay. Nhưng lần này còn chưa đợi tôi động thủ, đột nhiên anh Phi nhào tới. Bàn và ghế cứ như bị khống chế. Từng vật đập vào tôi, bị bàn ghế đập mạnh vào mặt. Lập tức bay ngược ra ngoài, rồi ngã mạnh xuống đất. Tôi lắc đầu những vì sao đang xoay trong não, rồi cố gắng đứng lên. Nhưng vẫn chưa đợi tôi ổn định, anh Phi liền xông tới, một cú đá vào bụng nhỏ của tôi. Tôi lập tức nằm trên mặt đất phun ra mấy ngụm máu. Anh Phi mang thắt lưng ra trên người cha của Xuân Hoa, buộc tôi lại với cái bàn đổ xuống. Sau đó nhìn anh Phi đi về phía Xuân Hoa. Đúng lúc đó tôi chợt nhớ ra, Hoàng Phủ không nhất thiết phải được điều khiển bằng tay. Chỉ cần có đạo hành nhất định, bạn có thể kiểm soát bằng tâm trí và sự tỉnh táo. Tà thủ 6 thiện, 6 âm, hữu thủ 6 ác, 6 dương, âm dương tương phối, thiên địa hoạch phân. Tôi làm theo đoạn nói này mà không ngừng dùng ngón tay. Sau đó nhanh chóng nói câu thần chú trên miệng. Thủ tiếp hia thiên địa công, cước đạp thất tình ngũ lôi vân, lục đinh lục giáp tùy ngã hành. Ngã chuyện ly chiêu thiên binh thiên tướng, địa binh nguyệt binh nguyệt tướng, nhật binh nhật tướng, hoa binh hỏa tướng, thổ binh thổ tướng, thiên vô huyết khí, địa vô huyết khí, thiên bình địa bình. Sát đạo ninh hành, hung thần ác sát bất đắc cận tiền, thần binh cấp cấp như luật lệnh. Sau khi đọc xong thần chú, Hoàng Phủ lao nhanh như một thanh kiếm sắc bén, dán vào cơ thể của bố Xuân Hoa. Đột nhiên có một bóng trắng bắn ra từ bên trong cơ thể. Bóng trắng toàn thân bốc lửa và không ngừng đấu tranh, phát ra tiếng thét khiến người vô cùng khó chịu. Cái bóng đó là anh Phi. Hắn bị hỏa thiêu dị thường kích thích, tiếp tục cháy trên mặt đất. Nhưng tôi không hề muốn dập tắt. Nó càng cháy càng lớn, cả người cậu ta bị nhấn chìm trong đó. Lúc này, anh Phi bỗng nhiên lao về phía tôi như một con chó điên. Tôi cố gắng chạy trốn, nhưng bị trói vào bàn không kiểm soát được. Anh Phi lập tức nhảy lên người tôi. Tôi muốn trốn cũng không trốn được. Ngay khi tôi nghĩ tôi sẽ ở cùng anh Phi, đồng quy vô tận, vậy mà anh Phi đã đi xuyên qua tôi, sau đó biến thành tro trắng rắc lên người tôi. Cháy thành tro rồi sao? Tôi thì thầm một câu. Cuối cùng cũng kết thúc. Một tảng đá lớn trong trái tim từ từ rơi xuống. Sau đó mất một lúc tôi mới cởi thắt lưng ra. Nhưng dù sao, cuối cùng cũng giải quyết được. Tôi đứng dậy và vỗ bụi trên người. Ngay lúc này, Xuân Hoa đột nhiên tỉnh lại, bối rối hỏi Tiểu Thất. Sau khi Xuân Hoa tỉnh dậy, đầu tiên nhìn tôi nghi ngờ. Sau đó đợi hắn phát hiện phụ thân ngất xỉu dưới đất, một cơ thể không có gì, tức giận mắng mỏ sớm. Sao cậu lại ở đây? Cậu đã làm gì tôi? Nói xong vội vàng dùng tay quấn chân bông, sợ mình bị người khác nhìn thấy. Cảnh tượng khó xử một lúc sau, tôi vội vàng đánh thức bố Xuân Hoa. Sau khi bố của Xuân Hoa thức dậy, tôi nhanh chóng lẻn ra khỏi phòng, để hắn tự giải thích chuyện hôm nay cho Xuân Hoa. Sau khi ra khỏi phòng, tôi hét lên với Thơ Thơ, xong rồi, về trường đi. Thi Thi không tin nhìn tôi. Tiểu Thất, người chữa cho Xuân Hoa xong rồi sao? Tôi gật đầu. Cậu ấy đã tỉnh, không tin thì tự vào xem. Thi Thi thật sự không tin, phải tự mình vào phòng xem. Không có cách nào, tôi chỉ có thể tự quay lại trường. Sau khi ra khỏi khu nhà của nhà Xuân Hoa, đột nhiên có người ở phía sau gọi lại. Lại là tên bản tử. Sao đợi thần giám là không phục hay sao? Còn muốn đuổi theo để xin giải thưởng. Tôi chế giễu bản tử. Người béo vội vàng nói làm sao có thể. Tiểu ca vừa nhìn là người cao thượng. Xin hỏi cậu đã học ở đâu? Tôi đọc sách, không phải đạo thượng nào khác. Tôi cười nói. Bản tử cũng đi theo cười hì hì nói không phải loại kia đạo. Đạo trong đạo gia. Xem tiểu ca có chút đạo hành, chắc là có hai tay. Ta đây không phải nhận một chút đạo hữu sao? Tôi vừa nghe xong lập tức cười to hơn. Vậy xin hỏi gã béo là đạo đường nào nào? Bản tử nói ở dưới là truyền nhân đời thứ 818 của đầu rồng. Hôm nay thất lễ rồi. Tôi hỏi anh bản tử, cái đầu này cậu nói là làm gì vậy? Chắc không phải là một tên khác của thần giám chứ? Bản tử trả lời, ha ha ha. Cái này làm sao có thể, đa đầu cũng là một loại âm hành. Có chút giống với chuyên gia đàm phán thực tế. Nhưng anh ta không đàm phán với người sống, mà là thương lượng với người chết. Tôi đi thật sự là sống lâu nhìn thấy cửa âm hành. Có thể nói là không có gì lạ, còn có nghề này nữa. Bản tử nói xong rồi cười hì hì nói bản tử. Ta không phải là chữ thần.
Tối đa một nửa. Tôi cười đến nửa nào. Bàn tử lại nói, thực ra, hôm nay khi tôi vào phòng, đúng là bước chân của con quỷ đó. Nhưng anh ta không chịu đi. Tôi chỉ học cách nói chuyện với ma. Nhưng tôi không có khả năng bắt ma. Cho nên tôi cũng lấy hắn nhất định không có cách nào. Cho nên tôi chỉ cần vượt qua một chút. Dù sao tôi cũng phải ăn. Ngoài ra, tôi cũng đã đóng góp sức không lấy tiền của anh ta. Tiểu ca, anh nói có phải là đạo lý này không? Mập mập nói, tôi cũng lời nói nhảm với hắn. Chỉ cần 2 lời, nghĩa gì là tùy anh. Sau đó tự mình trở về trường học. Ngày hôm sau, tôi gọi cho người quản gia. Nói để anh ấy kiểm tra xong giúp tôi thông tin về nữ ma đã giết chết anh Phi. Rất nhanh quản gia liền mang theo nữ quỷ tài liệu cho tôi. Tôi lập tức tò mò nhìn. Nữ quỷ này tên là Vương Thiến. Trên đường kết hôn, hắn vì cứu chồng bị một đám sơn tặc làm hại. Nhưng khi về đến nhà, người chồng đã tàn nhẫn bỏ rơi cô ấy. Điều này khiến Vương Thiến vô cùng tức giận sau khi cuối cùng bị treo cổ ở nhà, bị gia đình chú rể chôn ở đây. Sau khi đọc những thông tin này, tôi do dự hết lần này đến lần khác. Tối nay quyết định đến nghĩa địa xem. Hy vọng có thể siêu độ cho cô ta. Tôi nghĩ ông trời thật không công bằng với cô ta. Tôi không thể để cô ta là một con ma nữa, tiếp tục lang thang trên thế gian, hay là nhanh chóng để cô ta đầu thai vào một ngôi nhà tốt. Sau khi tôi đến ngôi mộ tập thể, tôi cũng không biết ngôi mộ nào là của Vương Thiến. Nhưng việc đầu tiên tôi làm ở đây không phải là tìm mộ, mà là giải tiền giấy trước. Trước đây đây đều là ngôi mộ sáng ai chăm sóc. Tôi không biết có bao nhiêu con ma ở đây, nhưng tôi biết mọi người ở đây đều xấu xa. Rắc một ít tiền giấy để chào họ trước. Không có tổn thất gì, nói xin chào trước khi vào cửa. Cái này là ngàn năm không thay đổi, rồng và ma cũng vậy. Trước và sau khi đánh giấy, tôi mới bắt đầu tìm bia mộ của Vương Thiến. Tìm rất lâu rồi tôi không tìm thấy. Ngay khi tôi không biết phải làm gì, đột nhiên một cơn gió ác thổi tới, cùng với giọng nói của một người phụ nữ nhàn nhã trong không khí. Trong đó truyền đến rằng ngươi đang tìm ta. Vương Thiến, ngươi là Vương Thiến phải không? Tôi hét lên, giọng tôi vừa rơi xuống. Đột nhiên cơn gió đen ngừng lại. Giọng nói kia im lặng nửa phút sau mới nhớ lại. Ngươi rốt cuộc là ai? Sao lại biết tên ta không đúng? Mùi vị của anh và mùi hôi của anh, mùi của nhà sư hôi thối cũng giống nhau. Sao? Ngươi cũng là muốn đánh chết ta sao? Vương Thiến đột nhiên nâng giọng lên vài phần, giống như khi động vật gặp nguy hiểm. Giống như hét lên, gió đen lại thổi theo. Tôi nhanh chóng nói không phải, tôi không có ý đó. Tôi đến để đón cô, dung tâm để độ, không liên quan đến đạo hành. Tôi thực sự không muốn cô oán giận như vậy nữa. Là một con ma cô đơn, cô nên đầu thai đi. Ha ha, thật tâm để siêu độ ta. Sau một tiếng hét chói tai của tôi, có một cơn gió ác thổi vào mặt. Tôi nhìn thấy một khuôn mặt trắng bóc dán mặt đối mặt với tôi, nhưng tôi kiềm chế được cơ thể đang rút lui. Nếu ngay cả cái này cũng không nhịn được, làm thế nào để làm người tội nghiệp này? Vậy ngươi hãy lấy ta đi, Vương Thiến nhàn nhã nói. Tôi nắm chặt tay, rồi nín thở. Cái này mới đem cái kia, cảm giác muốn nôn, tôi để giọng xuống. Được, tôi cưới cô, tôi cắn chặt răng nói. Vương Thiến nghe xong lời tôi nói đột nhiên sửng sốt. Ngươi nói thật sao? Tôi là ma, ngươi không sợ sao? Ngươi muốn cưới một con ma làm vợ? Vương Thiến nói chuyện đột nhiên trở nên căng thẳng. Những gì tôi nói đều là sự thật, tôi chắc chắn. Vậy thì ngươi hôn ta đi, Vương Thiến đột nhiên nói. Nghe lời cô ta, tôi cau mày. Sau đó liếc nhìn Vương Thiến trước mắt. Đột nhiên vừa mới đè nén được, giờ lại muốn đổ ra đây. Ngươi không muốn, không phải ngươi nói muốn cưới ta sao? Vương Thiến nói. Tôi nuốt nước miếng, không biết trả lời Vương Thiến như thế nào. Sao? Không xuống được miệng? Vương Thiến cười lạnh nói, ngươi là như vậy nhiều năm qua. Người đầu tiên nói muốn cưới ta gần như đã tin. Ha ha ha, đi gặp ông cố nội ngươi đi, lão tử liều với ngươi. Một lời đã nói, thì khó mà không giữ lời, nói cưới thì cưới. Khi Vương Thiến cười, tôi đột nhiên dùng miệng, chặn miệng cô ta hoàn toàn. Ngay lúc này, đột nhiên một tia sáng lóe lên, bao phủ toàn bộ cơ thể tôi. Khi tôi mở mắt ra lần nữa, thấy mình đứng ở một nơi xa lạ. Sau khi hôn một lúc, tôi vội vàng đẩy Vương Thiến ra, sau đó cắm một con dao. Cái này hẳn là được rồi. Nhưng sau khi tôi đẩy Vương Thiến ra thì bắt đầu có chút hối hận. Bởi vì nơi trước mắt tôi, hay là một con ma nữ xấu xí và đáng sợ nào đó, từ lâu đã biến thành một người đẹp lớn. Vương Thiến mặc áo choàng đỏ, cô dâu trang nghiêm và thanh lịch. Mặt hạt dưa tinh tế, trông như một cô gái. Con người rất có khí chất. Vương Thiến lộ ra nụ cười khiến tâm trí tôi rung động. Nhiều năm như vậy cuối cùng cũng đợi được. Ngươi là người đầu tiên muốn cưới ta.
Đi thôi, chúng ta đi nhà thờ kết hôn đi. Vương Hiền đến nắm lấy tay tôi, rồi một cái vẫy tay kia. Ngay lập tức, có một lớp băng lạnh thấu xương, thổi đến mắt tôi cũng không mở được, chỉ có thể nheo mắt. Khi tôi mở mắt ra, Vương Thiến lại ngượng ngùng nói đến rồi. Đến đâu rồi? Tôi lén nhìn ra bên ngoài. Hãy cho tôi biết đây là đâu. Hắn nhất thời bối rối. Đây là trong một cái quan tài. Lúc đó Vương Thiến đã thay một bộ quần áo bình thường và đóng 2 chiếc cốc rượu. Sau đó đưa cho tôi một cái trong quan tài. Những nghi thức đó sẽ được miễn. Chúng ta uống một ly rượu là động phòng đi. Vậy thì chúng ta có thể trở thành vợ chồng thật sự. Vương Thiến nhìn tôi với vẻ mặt hạnh phúc. Trong mắt không còn nhìn thấy chút oán giận nào nữa. Sau đó hắn uống hết rượu trong ly. Nhìn vẻ mặt hạnh phúc của Vương Thiến, tôi không đành lòng trực tiếp từ chối cô ta. Sợ cô ta lại một lần nữa thất vọng. Số phận của cô đã rất bi thảm rồi. Tôi không thể làm tổn thương cô ấy nữa. Cho dù cô là một con ma, nhưng trong quan tài với một cái hang ma. Trong lòng tôi có chút không chấp nhận được. Vương Hiến nhìn tôi vẻ mặt do dự, dường như nhận ra điều gì đó. Anh không muốn. Tâm trạng vô cùng chán nản tôi một hơi rót rượu trong cốc vào. Sau khi uống xong tôi mới nghĩ có gì đó không ổn. Lần này ai uống rượu vậy? Tôi vội hỏi, cái quái gì vậy? Vương Thiến nói đến máu chuột. Sau đó vội vàng lo lắng giúp tôi vỗ lưng, vẻ mặt tội lỗi. Như thể đã làm sai, trẻ con đáng thương. Nhưng ta loại này tiểu tử sao biết thương hương tiếc ngọc. Vội vàng bỏ tay hắn ra, tức giận mắng, ngươi đây là ý gì? Tôi tốt bụng kết hôn với ngươi, tại sao còn hại ta? Làm sao tôi có thể cho tôi uống máu chuột? Nhưng tôi không có rượu cho người uống, chỉ có máu chuột thôi. Điều quan trọng là con chuột này rất bổ đen xếp. Vương Thiến giải thích, máu chuột bổ dưỡng. Tôi mắng, ta không nói dối ngươi. Đây là vua chuột, vua đã sống gần 20 năm. Kích thước gần bằng kích thước của một con mèo con. Trong 10 năm nữa phòng trừng đều có thể thành tinh. Máu của hắn đặc biệt bổ. Vương Thiến tiếp tục nói. Nghe Vương Thiến nói như vậy, tôi cảm thấy thật sự phát cáu. Trong ngực hình như có một ngọn lửa đang cháy. Rồi ngọn lửa đó càng cháy càng mạnh. Tôi xong rồi. Máu chuột này còn có chức năng đó không? Sao? Tôi cảm thấy càng ngày càng có gì đó không ổn, khô nóng không chịu nổi. Máu trên người lại sôi, máu trên người sục sôi. Ngay khi tôi nghĩ nó sẽ bị phá hủy hay gì đó, đột nhiên hai mắt lật, ngất đi, không biết gì cả, ngủ mê man. Cũng không biết đã qua bao lâu. Sau khi tỉnh lại phát hiện đã gần trưa rồi. Mặt trời đã ở trên đỉnh đầu rồi. Nghĩa địa tuy âm u, nhưng ban ngày dường như không có gì đáng sợ. Có lẽ là lòng can đảm của tôi đã lớn hơn. Dù sao ngay cả nữ quỷ cũng dám muốn. Sau khi đi ra, tôi mới nhìn thấy mấy dòng chữ được viết dưới quan tài. Quỷ và người khác đường, nếu có duyên, hẹn gặp lại ở kiếp sau. Cảm ơn vì đã siêu độ ta. Sự tức giận hoàn toàn biến mất, đã bị cởi bỏ. Nhìn thấy mấy dòng chữ này tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng cũng làm được một việc tốt. Nghĩ đến đây, thế là tôi bước về trường. Trở lại trường học, đột nhiên Bàn Tử nhảy ra, cười tại chỗ. Anh ơi, một ngày không gặp như cách 3 mùa thu vậy. Có nhớ em không? Nhớ cái rắm, có dám thì thả. Có lời nói đi. Tôi mắng, Ban Tử. Anh, em nghĩ ra một cách tốt để kiếm tiền. Chúng ta cùng nhau mở một cửa hàng âm hành. Nhưng âm hành giống như các ngành công nghiệp khác. Nếu muốn kiếm nhiều tiền, vậy thì phải kinh doanh và danh tiếng. Như vậy mới có thị trường. Bước đầu tiên, đó là phải có cửa hàng cố định của riêng mình. Nếu không, hãy là một người ký kết như em, có thể miễn cưỡng suy nghĩ là tốt rồi. Muốn kiếm nhiều tiền là không thực tế. Nói thật với anh, tên bản của em là... Nói thẳng ra là thần quy một chuyện, chỉ có thể lừa dối. Nhưng khác với em, anh là hậu duệ của Mao Sơn, cái đó có thể sáng. Nếu bạn không muốn kiếm tiền, vậy cũng phải đặt bảng hiệu Mao Sơn này lau sạch sẽ, cũng không thể để rơi. Tôi gật đầu. Tôi nghĩ Bàn Tử nói có lý. Hơn nữa, tôi cần tiền gấp. Phương pháp này là cách kiếm tiền nhanh nhất. Sau khi tôi đồng ý, Bàn Tử nói hết. Sau khi một người kiếm được 10.000, cửa hàng thì cần phải nghiên cứu chút. Điều đầu tiên cần chú ý là phong thủy đủ tốt. Không thể cách trường quá xa, cũng không thể đến quá gần. Quá gần, bạn học, giáo viên đều có thể nhận ra tôi. Lúc đó trừ cho tôi học không tốt, nhưng lại ra ngoài làm mê tín phong kiến, vậy thì sẽ mất mặt lắm. Nếu quá xa, vậy thì tôi đi qua sẽ rất bất tiện. Thứ hai,
Vị trí của cửa hàng không thể quá nhiều người, không thể quá phức tạp, bởi vì là anh hành, không phải siêu thị hay gì đó cần dòng người. Nhưng cũng không thể quá xa xôi, như vậy người khác không dễ dàng đi bộ, cũng không ai dám đi. Vì vậy, hãy tập hợp các điểm trên, tìm một cửa hàng âm hành phù hợp để gặp. Không dễ đâu. Ban Tử gật đầu, nói cậu ta sẽ lo việc này, sau đó cậu ta bắt đầu đi tìm cửa hàng. Nhưng tôi thực sự coi thường Ban Tử. Tưởng rằng cháu trai này ít nhất là hơn nửa tháng. Không ngờ cậu ấy lại đến vào ngày thứ 3. Điều này thực sự giải quyết được nhu cầu cấp thiết của tôi. Tôi muốn bắt đầu làm việc sớm hơn, kiếm tiền sớm hơn. Sau khi hoàn thành cửa hàng, chúng tôi mỗi người trả 2.000 để cải tạo một chút. Sau đó đặt một bảng hiệu Mao Sơn ký nhận, treo cao trên cửa trước cửa hàng. Tài năng giả tinh khí quyển giống nhau, trông cực kỳ lừa đảo. Nhưng để mọi người biết bảng hiệu này là giả. Vậy thì họ đại. Ban Tử an ủi tôi, anh trai Cao sợ gì? Chữ vàng của bảng hiệu này là giả. Nhưng truyền nhân Mao Sơn của ngươi còn thật hơn cả vàng. Mặt tiền có thể nhìn thấy là được. Ai còn đặc biệt nữa? Cậu nói đúng chứ? Ha ha, tôi không thèm để ý đến cậu ấy. Sau khi cửa hàng xong, quyết đoán chính thức bước vào anh hùng. Ban ngày vào học để ma béo xem cửa hàng. Buổi tối nếu có việc thì đến xem. Không làm ăn thì tiếp tục học ở trường. Khoảng 3 ngày sau, buổi tối tôi không sao thì đến cửa hàng nói chuyện với Ban Tử. Nói chuyện một lát, tôi thấy một bóng người ở cửa hàng. Tôi đi ra ngoài để xem, khi bóng người đó nhìn thấy tôi đi ra, đột nhiên phát ra một tiếng kêu kinh ngạc. Là cậu. Tôi mở to mắt nhìn. Mới phát hiện người này lại là bạn học trung học cơ sở của tôi. Vương Cường, người này từng là bạn thân của tôi. Mẹ nó, tôi không bị lóa mắt sao? Đây không phải là lão Vương sao? 2 năm nay thế nào? Lâu rồi không gặp cậu. Tôi cười nói. Được rồi. Lão tử cũng muốn chết người. Không ngờ lại ở chỗ này. Cửa hàng này là do cậu mở sao? Ra khỏi bóng tối, tôi mới thấy anh ta mặc đủ loại thương hiệu, với một vàng trên cổ. Một bộ dáng của bạo chúa địa phương. Ông chủ trông phát đạt quá. Dây chuyền vàng này đều có cánh tay của tôi. Đề nghị là tôi mở, kiếm tiền ăn qua ngày. Cậu gặp chuyện gì thế? Nói đi, tôi sẽ giúp bạn giải quyết. Giảm 20%, tôi vỗ vai Vương Cường nói. Vương Cường gật đầu. Không thiếu tiền, nhìn thấy bãi xe cách đó không xa kia không là tôi mua đấy. Hai anh em chúng ta là ai? Chuyện này cậu chỉ cần giúp tôi giải quyết. Sẽ không bạc đái cậu. Ta vội vàng đem Vương Cường thắng vào. Ban Tử cũng là người sáng mắt, vừa nhìn là một người giàu có. Nhanh chóng điều tra đến cùng, vội vàng cúi đầu hỏi chào. Tiểu Thất, cửa hàng của cậu tuy nhỏ, nhưng dịch vụ này vẫn rất tốt. Không tệ, không tệ. Vương Cường khen ngợi Ban Tử. Không thể nói như vậy. Vậy dù ngôi đền nhỏ đến đâu cũng không phải thờ phụng thần tiên sao? Cậu nói có phải không? Ban Tử nói với tôi không thèm để ý đến cậu ta, vội vàng đẩy hắn sang một bên. Sau đó hỏi lão Vương. 2 năm nay cậu làm giàu như thế nào? Thế hệ bạn bè cũng khiến tôi vừa bùng nổ. Khi tôi hỏi về điều này, đột nhiên Vương Cường vừa rồi, biểu cảm tươi cười trở nên u ám. Cũng không nói chuyện, còn lấy ra một cái điếu thuốc. Bầu không khí lập tức trở nên khó xử. Tôi luôn cảm thấy Vương Cường thay đổi. Ba chúng ta nói nhảm cũng không nói nhiều, trực tiếp đóng cửa hàng đến nhà Vương Cường. Sau khi đến nhà Vương Cường, chúng tôi nói chuyện một lúc. Thời gian cũng sắp đến rồi, 12 giờ rồi. Vương Cường lập tức trở nên căng thẳng. Cứ nhìn ra ngoài, trong mắt tràn đầy sợ hãi. Biểu hiện của anh ấy cho tôi một loại trực giác. Nữ quỷ này quen biết hắn, và nó ám ảnh anh ta một thời gian rồi. Ngay lúc này, đột nhiên lão Trung phát ra 12 tiếng đồng đồng đồng. Ba người chúng tôi đều vô thức cảnh giác. 12 giờ rồi. Ngay lúc này, đột nhiên một cơn gió âm thổi tới, thổi cửa ra vào và cửa sổ. Gió này cứ thổi hoài, thổi được 5 phút mà không thấy ngừng. Thổi đến nỗi mắt chúng tôi gần như không mở được. Ban Tử, đi tắt đèn đi. Tôi vội vàng hét lên. Không, thứ đó đến rồi, anh bảo em tắt đèn. Anh ơi, chắc là anh không bị quỷ nhập phải không? Ban Tử nhìn tôi hoài nghi. Bà nội nhà cậu, không tắt đèn thì con ma này không vào được, chúng ta không hoàn thành được. Tôi mắng. Con ma này còn sống, chắc chắn đã làm rất nhiều chuyện mờ ám. Nếu không sao sau khi chết còn không đuổi ra ngoài. Ban Tử thì thầm vài câu, chạy nhanh và tắt đèn đi. Đột nhiên xung quanh đều rơi vào một mảnh bóng tối. Lúc này gió mới ngừng lại. Nhưng trong ba người chúng ta lại có thêm một bóng đen. Lúc này trời tối, không ai trong chúng ta nhìn thấy ai cả. Cái này thêm ra một cái bóng đen rốt cuộc là người hay là ma, tôi cũng không rõ. Bởi vì sau khi đèn tắt,
Vị trí của chúng tôi đều có thay đổi. Tôi cầm thanh kiếm gỗ đào trong tay, một mảnh đất vàng được cắm vào cuối thanh kiếm. Tay trái đã bóp tay rồi, sẵn sàng báo vị trí bất cứ lúc nào. Tôi lớn tiếng kêu lên, anh ơi, tôi đang ở hướng 12 giờ. Đây là giọng nói của bàn tử. Tiểu Hy, tôi đang ở hướng 7 giờ. Đây là giọng của Vương Cường. Biết được, còn lại hướng 1 giờ không xa bên cạnh tôi. Có phải là con ma nữ đó không? Tôi không nói gì. Vậy thanh kiếm tào mộc đâm về hướng nữ quỷ. Ôi, ai là người đánh ta? Sau khi thanh kiếm gỗ đào của tôi đâm vào người béo, đột nhiên tôi nghe thấy một tiếng huýt sáo. Phụ nữ cười, âm thanh đó rất mạnh, nghe giống tiếng mèo kêu vậy. Chúng tôi nghe thấy mà nổi da gà. Có cảm giác da đầu tê dại, trái tim tôi đập thình thịch. Lập tức hiểu rõ bị nữ quỷ này lừa gạt. Bà nội nhà ngươi dám trêu chọc ta, chú không thể chịu đựng được. Đạo pháp vốn không nhiều, sông Bắc, cây sắt, đuổi theo ma quỷ thế gian. Sau khi câu thần chú được đọc, Hoàng Phủ trong tay bật một tiếng phục kích. Ngọn lửa thắp sáng căn phòng này. Lúc đó tôi thấy một khuôn mặt phụ nữ nhợt nhạt đang ở giữa ba người chúng tôi. Cô ta có mái tóc dài, mắt trắng, thân thể gần bên kia Vương Cường, nhìn về phía ba người chúng tôi. Ngoài tôi ra, bàn tử cũng nhìn thấy hắn, sợ hãi và run rẩy nhảy qua bên cạnh tôi. Chẳng trách con mà này không dám gặp người. Hóa ra trông như thế này, sợ chết ta rồi. Phản ứng này kêu bàn tử là bình thường, nhưng phản ứng của Vương Cường lại khiến tôi cảm thấy kỳ quái. Trên mặt hắn chỉ có sợ hãi, chứ không hề ngạc nhiên. Tôi hợp nhất hai ngón tay, sau đó vuốt thanh kiếm. Khi tới ngọn thanh kiếm thì hoàng phù bốc cháy. Đi, tôi hét lên một tiếng. Hoàng phù hóa thành một con rắn lửa, bay về phía nữ quỷ. Nữ quỷ thấy thế, vội vàng né tránh, nhưng con rắn lửa quá nhanh, cuối cùng cũng trúng chỗ tránh của cô ta. Đó là lửa có thể đốt âm hồn. Sau khi đánh trúng nữ quỷ, cô ta phát ra một tiếng kêu khóc. Chỉ 5 giây, toàn bộ nơi trốn của cô ta bị đốt thành lò sưởi, sau đó biến thành chất lỏng đặc màu vàng mà nhỏ xuống đất. Trông thật kinh tởm. Nữ quỷ oán hận nhìn Vương Cường mắng Vương Cường. Ngươi còn có lương tâm không? Lại mời người tới giết ta. Ngươi đã phá vỡ lời thề. Mày sẽ không có kết thúc tốt đẹp đâu. Nói xong hóa thành một làn khói biến mất. Sau khi nữ quỷ biến mất, Vương Cường hình như đã ngã xuống, ngồi trên mặt đất, lau mồ hôi lạnh trên trán. Lúc này tôi không thể chịu đựng được nữa, trực tiếp hỏi Vương Cường, nữ quỷ này rốt cuộc có liên quan gì đến cậu? Sao giữa hai người lời lại có lời thề? 2 năm nay cậu đã làm cái quái gì vậy? Tiền của cậu từ đâu mà có? Trước đó cậu có điều gì giờ thì hãy nói thẳng, tuyệt đối không giấu giếm. Bây giờ, trước mặt tôi cậu chỉ là người lạ. Cậu đang giấu tôi bao nhiêu thứ? Vương Cường sau khi nghe xong mặt mỉm cười, biểu cảm và ánh mắt đều tràn đầy bất đắc dĩ. Đốt một điếu thuốc và ngồi đó. Sau 5 phút im lặng, Vương Cường cuối cùng cũng ngẩng lên, quyết định không giấu nữa, kể cho tôi nghe mọi chuyện đã xảy ra. Hóa ra Vương Cường sau khi tốt nghiệp thì nghiện cờ bạc, ma túy và nợ nần chồng chất. Sau đó anh ấy ở chỗ bạn bè biết được một cách để thay đổi vận chuyển nuôi xác. Sau khi Vương Cường nói dối gia đình đòi một khoản tiền, rồi đến cửa hàng dưỡng xác, người tiếp đãi anh ta là một người cô lớn tuổi, em trai lần đầu đến đây. Bà Di cười hi hi hỏi. Vương Cường nuốt nước miếng nói đại thẩm. Làm sao Di biết? Bà thím lại cười, tất nhiên là tôi biết. Nhìn anh kia, mồ hôi như một tên trộm, nhìn liền biết lần đầu tiên đến, không cần sợ thi thể đã chết. Hắn có hung cũng không hung bằng Ngô An, sợ cái búa gì, mua về làm thú cưng là được rồi. Vương Cường gật đầu. Cậu ta đã căng thẳng không dám nói chuyện. Xem lần đầu tiên cậu đến, cậu muốn mua loại xác gì? Bà Di hỏi. Vương Cường sửng sốt một chút hỏi cái này có gì? Lần đầu tiên tôi mua không có kinh nghiệm gì. Dì hãy giới thiệu cho tôi. Dì nhìn Vương Cường một cái, sau đó hỏi bạn mua xác để làm gì? Thay đổi vận mệnh để phát tài. Vương Cường trả lời, tôi còn nhỏ còn nghiện ma túy phải không? Có phải vẫn còn nợ nần chồng chất không? Bà dì này mắt thật độc, nhìn một cái liền nhìn Vương Cường thấu đáo. Vương Cường kinh ngạc mở to miệng đại thẩm. Làm sao dì biết được? Dì quen biết tôi. Cười hi hi nói, ta tự nhiên không biết ngươi. Nhưng ở tuổi này, muốn có phụ nữ là chuyện bình thường, muốn tiền cũng bình thường. Nhưng muốn thay đổi vận, trừ phi là để đánh bạc thôi. Vương Cường vội vàng nói với dì. Dì của thật là thần, tôi đang cần tiền để trả nợ. Nếu không cũng sẽ không nghĩ đến việc nuôi xác. Cách làm khiếp người như vậy, bà dì nói. Được rồi, đừng nịnh ta nữa. Ta đã làm việc này nhiều năm rồi. Ai mà ta chưa từng thấy. Cửa hàng vừa có một xác nữ,
Nếu cậu mua lại, hoàn toàn có thể vận chuyển. Vương Cường xem bà dì nói như vậy, bận hỏi bên trong còn có cửa đạo gì không. Nuôi xác cần lưu ý điều gì? Bà dì nói, nuôi xác chắc chắn phải chú ý, chết càng thảm hiệu quả càng bá đạo. Nếu chết bình thường, hiệu quả đó hầu như không có. Tại sao vậy? Ta cũng không biết. Dù sao thì chuyện này cũng hơi kỳ lạ. Vương Cường vừa nghe xong đã rất kích động, sợ đến nỗi đổ mồ hôi. Cậu ấy là một đứa trẻ nông thôn thực sự, đối với loại chuyện này, hắn sợ từ tận đáy lòng. Ta đã nói với cậu, rụt rè thì đừng nuôi xác, mặc dù là mở cửa làm ăn, nhưng không muốn hại người, cậu nên về đi. Bà dì nói, chết tiệt, ai nói ông nội ta đây sợ. Tôi đã dám đến thì gan của ta cũng không nhỏ. Tôi đây, đừng nói về xác chết, ngay cả nhìn thấy ma, cũng dám lấy bùn đắp lên mặt hắn. Tôi sợ gì không hiểu tình hình. Vương Cường can đảm mà thổi một trận. Ôi, chàng trai trẻ vẫn có thể chém gió được. Được rồi, vậy ta sẽ đưa bạn đi xem tôi ngay bây giờ. Bà dì nói. Vương Cường gật đầu. Bà dì dẫn Vương Cường đến trước một căn phòng có cửa, dừng lại. Sau đó nói với Vương Cường, em trai vào đi, đồ vật ở trong đó. Dì đây nói với cậu, sau khi cậu vào, dù có chuyện gì xảy ra cũng không cần làm. Nhìn vào mắt liền đi ra nói cho ta biết, rõ chưa? Chuyện gì sẽ xảy ra bên trong? Sẽ không phải là xác chết biến đổi chứ? Vương Cường hỏi. Dì vừa nghe khóc ớt một tiếng liền cười. Cậu đang nói cái gì vậy? Xem nhiều phim quá rồi đó. Nếu nhát gan thì ra ngoài, sẽ phải. Còn cái gì mà xác chết biến đổi? Bên này là một người chết đã không còn thở. Cậu sợ cái búa gì? Dì chế nhạo. Vương Cường cũng không nói nữa, trực tiếp đẩy cửa đi vào. Lúc này, ngoài ra còn có giọng nói của dì từ bên ngoài phòng. Em trai, không được bật đèn trong phòng này. Nhớ nhé. Tôi biết rồi, đừng nói nữa. Vương Cường hét một câu cho mình dũng khí, làm cho mình can đảm bắt đầu cẩn thận quan sát mọi thứ trong phòng. Trong phòng mặc dù không bật đèn, nhưng có một ngọn nến mờ nhạt đặt trên một cái tủ cũ kỹ. Cả căn phòng gần như không có đồ đạc, chỉ có một cái tủ và một cái giường. Phần còn lại là 4 bức tường, không có chỗ để ngồi. Vương Cường mượn nến sáp gỗ màu vàng, lo lắng quan sát chuyển động trên giường. Trên giường phủ một cái chăn màu đỏ, có một người phụ nữ nằm dưới tấm chăn. Không, chính xác phải là xác người phụ nữ. Xác nữ chỉ lộ ra cái cổ trắng bệch và một cái đầu. Từ phần cô đều giấu dưới chăn. Nhìn rõ khuôn mặt của xác nữ, cậu ta cảm thán một câu, tuổi trẻ như vậy liền chết. Thật đáng tiếc, làm vợ mình thì tốt biết bao. Vương Cường nói xong câu này, đột nhiên tìm thấy ánh nến sáp trên tủ, thật sự nhấp nháy một chút, trong nháy mắt lại trở lại bình thường. Cửa ra vào và cửa sổ trong phòng đều đóng kín, về cơ bản không có gió, ngọn lửa không thể nhấp nháy. Nghĩ đến đây, Vương Cường sợ đến mức vội vàng về đến nhà. Vương Cường đã hết sức lực, nằm xuống giường, ngủ như con heo chết. Trong giấc ngủ, Vương Cường lại nhìn thấy xác nữ xinh đẹp kia. Nữ thi kia yêu cầu kết hôn với Vương Cường. Điều kiện là để Vương Cường đánh bạc sẽ toàn thắng. Vương Cường không nghĩ cũng đồng ý. Sau khi Vương Cường tỉnh dậy đã là trưa rồi, cơm cũng lười ăn. Tin tới sòng bạc mà hắn chưa từng đến trước đây, trực tiếp liền chui vào. Thật kỳ lạ, vận đánh bạc của Vương Cường cực kỳ kém, nhưng lần này lại thắng. Sau khi thắng tiền, tảng đá to trong lòng Vương Cường cuối cùng cũng rơi xuống. Sau khi về đến nhà, nằm xuống ngủ như một con lợn. Hắn vừa ngủ lại bắt đầu nằm mơ, và vẫn mơ thấy người phụ nữ xinh đẹp đó. Thi Nương nói với Vương Cường đây không phải là nằm mơ. Nếu anh ta không mua thi thể của mình vào tối mai, về nhà làm vợ, vậy thì vận may của anh ta sẽ bị mất, và số tiền thắng được cũng sẽ trở thành tiền xu. Sau khi nói xong còn cào lên cánh tay Vương Cường một chút, để lại một vết móng tay màu tím. Sau khi Vương Cường tỉnh dậy, thực sự tìm thấy trên cánh tay của mình thêm một vết móng vuốt màu tím. Ban đầu Vương Cường cảm thấy đây là rất tà môn, sợ đến nỗi trốn trong chăn, cửa chính cũng không dám ra. Sau này nghĩ lại, nữ thi này không phải là cây tiền sao? Nếu đúng như lời cô ta nói, bản thân đặt cược thì sẽ chắc chắn thắng, vậy làm triệu phú cũng dễ dàng. Hơn nữa, trước đây trong mơ đã hứa với hắn rồi, làm sao có thể không giữ lời hứa. Vương Cường suy nghĩ rõ ràng rồi quyết định tối nay đi mua lại cô nương làm vợ. Thời gian trôi nhanh lắm, lập tức liền đến buổi tối. Vương Cường đi thẳng đến nơi bán xác đó. Người tiếp đãi Vương Cường vẫn là dì trước đó. Sau khi nhìn thấy Vương Cường, anh ta thốt lên, em trai. Lần trước không nói gì thì bỏ chạy. Cậu làm gì ở đây? Đừng trì hoãn việc làm ăn của ta. Vương Cường trực tiếp lấy tiền ném trước mặt đại thẩm. Ai nói lão tử không mua? Đừng nói một cái xác, lão tử mua bà luôn cũng được. Dì nghe,
lên một tiếng liền cười. Được, có tiền là được. Có tiền thì anh là đại gia. Cái xác đó còn giữ lại cho cậu. Tôi sẽ gọi người đưa lại cho bạn ngay bây giờ. Cậu nuôi cho nó tốt, sau này nhất định có thể đổi vận chuyển. Vương Cường không đi theo bà cô, ngược lại một cái kéo bà cô lại. Sao vậy? Sao không đi? Bà cô có chút nghi ngờ. Vương Cường nhìn trong phòng, sau đó mới thấp giọng nói, dì, nữ thi này chết như thế nào? Dì có thể cho tôi biết không? Dì do dự một chút, sau đó chùn bước nói, không phải là tôi không chịu nói, chỉ là quy định này là không được. Vương Cường vội vàng nhét qua 500 đồng. Quy tắc là người chết còn sống. Những gì tôi mua, tôi có quyền được biết. Dì nhìn xung quanh, sau khi xác định không có ai, mới nhỏ giọng nói, tôi có thể nói với cậu, nhưng chuyện này anh không thể nói ra được. Nếu không tôi không có trái cây ngon để ăn. Bà cô hướng dẫn. Đừng lòng vòng, nói đi. Vương Cường thúc giục. Bà dì nói, nữ thi này chết thì gọi là thảm. Trước khi chết, bạn trai đã hẹn hò với bạn thân của mình. Sau khi anh ta phát hiện ra, ba người đã cãi nhau. Bạn thân nhất của cô ấy cũng là một nhân vật tàn nhẫn, đánh cô ấy bất tỉnh ngay tại chỗ. Sau đó hợp tác với bạn trai của cô ta để làm cô ấy chết ngạt. Sau đó thi thể được bán ở đây. Cậu nói có thảm không? Chấp nhận cú đánh của sự phản bội kép, cũng mất mạng. Sau khi chết cũng không thể an toàn bán làm hàng. Chuyện này tệ quá. Vương Cường nghe, sợ hãi lùi lại vài bước. Người đây là hắc thi. Di cười lên, chàng trai trẻ. Bây giờ bạn biết tại sao không thể để nói những chuyện này nữa. Nếu không phải nhận tiền của bạn, đánh chết tôi cũng không nói. Di nói. Tôi nói chàng trai, cậu còn mua không? Không mua thì đi, đừng lải nhải nữa. Tất nhiên là mua, tôi đã cho hết tiền. Sau khi nghe xong câu chuyện của dì, Vương Cường càng thêm kiên định. Đây cũng là chết quá thảm. Hắn nhất định phải mua lại để thờ cúng thật tốt. Dù sao hắn không mua cũng sẽ có người khác mua. Không quan trọng có phải là hắc thi hay không. Điều quan trọng nhất là có thể giúp anh ta thoát khỏi rắc rối. Hắn cũng đã hứa với xác nữ, làm sao có thể không giữ lời hứa. Nếu bị cảnh sát bắt, đến chết nói là vợ mình. Phần còn lại giao cho số phận. Sau khi hoàn thành mọi thứ, Vương Cường cũng không về nhà nữa, trực tiếp ở bên ngoài thuê một phòng cùng với xác nữ. Ban đêm hắn lại mơ thấy xác nữ. Lần này xác nữ đối với hắn cười vô cùng ngọt ngào, nói chuyện cũng vô cùng dịu dàng. Nữ thi nói, cách công trường khoảng 1 km có một cái cây lớn. Một túi tiền được chôn dưới gốc cây, có 30.000 tệ. Muốn hắn buổi tối đi đào tiền ra trong khi không có ai ở đó. Sau khi tiền cực nhiều hơn thì đừng đi đến sòng bạc rẻ tiền, đi thẳng đến sòng bạc, ở đó có thể thắng nhiều hơn. Đêm hôm sau, Vương Cường làm theo lời của xác nữ, đến dưới gốc cây đó, thực sự đào được một túi tiền. Sau khi đếm lại, tôi thấy đó là 30.000 đô la. Một xu cũng không nhiều, một xu cũng không ít. Điều này khiến Vương Cường cảm thán nữ thi này của thật linh diễm. Xem ra ngày tốt của mình sắp đến rồi. Sau khi đặt cược, Vương Cường cả ngày đi khắp các sòng bạc lớn, và lần nào cũng thắng, chưa một lần thua. Lại qua nửa tháng nữa, tiền của Vương Cường Ninh càng ngày càng nhiều. Không chỉ mua xe mua nhà, có một cô bạn gái xinh đẹp. Căn nhà tồi tàn mà tôi thuê cũng hầu như không bao giờ quay lại nữa. Cả ngày ở biệt thự với bạn gái. Hôm đó 3 bữa hương hỏa cũng quên lên. Cho đến một đêm hắn lại mơ thấy xác nữ. Nữ thi trong mộng trách móc, sao hắn không giữ lời hứa, không coi anh ta là vợ, cưới vào cửa thì thôi, lại còn đi tìm người phụ nữ khác. Đáng ghét hơn là ngay cả hương hỏa cũng không đốt. Người phụ nữ còn mắng anh ta là kẻ thất tình, cũng kinh tởm như bạn trai cũ. Gặp lại mà nữ, Vương Cường đã sợ hãi hết sức yếu ớt, quỳ xuống đất xưng tội. Tất cả là lỗi của người phụ nữ trên giường. Hắn mới quên nữ thi, đổ hết lỗi lên người bạn gái. Thật kỳ lạ, nữ quỷ kia lại tin lời nói của Vương Cường. Có lẽ hắn đã vô vọng yêu Vương Cường rồi. Sáng hôm sau thức dậy, Vương Cường phát hiện bạn gái bị bóp cổ. Sợ đến Vương Cường thu mình trong góc run rẩy, không dám động đậy. Sau này Vương Cường sợ gây rắc rối, chôn bạn gái ở sân sau của biệt thự. May mà người bạn gái đã chết không biến thành ác quỷ, nếu không anh ta sẽ chết. Vương Cường trong lòng làm cho tức giận. Giờ mình có tiền rồi, loại phụ nữ nào không tìm thấy, làm sao có thể sống cả đời với một con ma. Vì vậy Vương Cường trong lòng hạ quyết tâm,
nhất định phải tìm cao nhân đến diệt nữ quỷ. Khi Vương Cường nói xong hắn véo tàn thuốc ra. Sau đó nói với tôi Tiểu Thất, chỉ cần ngươi giúp ta tiêu diệt nữ quỷ này, bao nhiêu tiền tôi cho. Tôi không muốn ngủ với một con ma nữa. Cậu có biết tôi vẫy tay có bao nhiêu phụ nữ nhảy vào như điên? Tại sao tôi lại ở với một con ma nữ? Cậu nói có phải không? Tôi cười khổ một chút, muốn mắng Vương Cường một trận, nhưng lại cảm thấy hắn đã vô phương cứu chữa. Nói nhiều hơn nữa cũng chỉ là lãng phí lời nói. Hắn thật sự kinh tởm như bạn trai cũ của phụ nữ. Vô ơn, không giữ lời hứa, người vô ơn như Vương Cường làm sao có thể là người? Anh em chí cốt cũ của tôi, mặc dù lời hứa là một cái xác, nhưng cũng không thể làm được như vậy. Và quan trọng nhất, một sinh mạng vô tội. Chắc chắn rồi, mọi người sẽ thay đổi trước và sau khi có, nhân loại sẽ hoàn toàn mất đi. Ngay lúc này, đột nhiên bàn tử chạy tới đạp Vương Cường một cước. Bàn tử với kích thước và sức mạnh này trực tiếp đem Vương Cường từ trên mặt đất đá bay ra ngoài hơn 2 mét. Đồ cặn bã, người vẫn không phải là người, quên đi sự vô ơn thì thôi, lại giết chết một mạng người. Mẹ mày, bà ngoại mày, bàn tử mắng xong lại lao qua một trận búa loạn. May mà tôi chạy tới kịp thời để giữ cậu ta lại, nếu không chắc sẽ giết người. Bàn tử, cậu ra khỏi đây đi. Ba của bạn là một con gấu, con lợn chết dám đánh ta. Vương Cường nhổ một ngụm bọt máu, chê ngực lại mắng. Tôi đưa bàn tử kéo ra sau trực tiếp nói Vương Cường, chu kỳ nhân quả, nguyên nhân nặng nề phải nhận hậu của xấu. Xin lỗi, tôi không thể giúp gì được. Nói xong trực tiếp kéo bàn tử rời đi. Vương Cường cũng không giữ lại tôi, thay vào đó hét lên, anh em tốt cái quái gì, tôi có rất nhiều tiền. Cái gì cao nhân đạo trưởng mời không được, nếu không thương hại cậu, lão tử cũng không vui khi vào cửa hàng nhỏ của cậu. Tôi lắc đầu, cười khổ một chút, người này đã sớm không cứu được rồi. Vào lúc cậu ta thắng tiền, cậu ta không còn là Vương Cường mà tôi biết nữa. Một ngày sau khi rời khỏi nhà Vương Cường, anh ấy khoe khoang với tôi tìm thấy một người đàn ông tuyệt vời và thu phục được con ma nữ đó. Nhưng